Vì cuộc sống khó khăn nên nữ chính Ha Won phải làm những công việc lặt vặt. Hôm nay khi đang trông trẻ, cô đã kể cho lũ trẻ nghe câu chuyện cổ tích cô bé Lọ Lem. Sau khi kể xong, Heji lại tỏ ra rất tức giận vì Lọ Lem thời nay không rảnh để gặp gỡ hoàng tử. Những cô Lọ Lem đời thực còn bận kiếm tiền để trở thành phú bà. Hơn nữa, hoàng tử thời nay toàn là những kẻ trăng hoa và cách ứng xử của họ vô cùng thô lỗ. Trên đường đi giao pizza, Ha Won thấy một tên con trai đánh nhau với người khác để giật chiếc túi trong tay người đó. Cô đã phóng con dế yêu của mình đuổi theo. Sau một quãng đường dài đánh võng lạng lách tạt đầu xe các kiểu, cuối cùng Ha Won đã đuổi kịp người đàn ông đó. Nhưng đến nơi mới phát hiện hóa ra anh trai này đang giúp cô gái lấy lại túi xách từ bọn cướp. Trở về tiệm tạp hóa, Ha Won xin ông chủ những món đồ sắp hết hạn về ăn. Về đến nhà lại thấy chị kế và mẹ kế đang ăn uống sung sướng. Cô chào hỏi qua loa rồi định đi lên phòng. Mẹ kế gọi cô lại nhắc nhở lần sau rửa bát cho sạch, còn chị kế hỏi cô đã lấy quần áo về chưa. Khi biết Ha Won quên không lấy, chị kế đã chửi cô là đồ vô dụng, đồ bỏ đi. Bà mẹ kế còn nói cô vô dụng như người mẹ đã mất. Ha Won cũng chỉ có thể mỉm cười cho qua, sau đó bước nhanh lên lầu. Cô phải chật vật kiếm tiền khắp nơi để tích góp đủ 4 triệu won đóng học phí đại học. Đây là ba người cháu đích tôn của chủ tịch Kang. Họ lái siêu xe về biệt thự của ông mình. Vừa tới nơi, ba người đều nhận được một tấm thiệp mời. Thật bất ngờ khi đó lại là thiệp cưới của chủ tịch Kang. Mặc dù ba người họ là anh em nhưng không thân thiết lắm. Ji-un tự ý bỏ về trước. Riêng Huyên Min đồng ý sẽ tới tham dự hôn lễ của ông nội. Anh còn hứa anh sẽ tặng ông một món quà cưới bất ngờ. Sau khi cả ba rời đi, thư ký của ông Kang nhắc lại lần đầu tiên ông đưa Ji-un về nhà. Huyên Min và Ji-un vốn dĩ đã không ưa nhau. Vừa gặp mặt hai người đã định lao vào đấm nhau. Sau khi giới thiệu hai người là anh em con chú con bác, Huyên Min đã tỏ ra rất nghi ngờ. Huyên Min nói chú của anh không kết hôn thì làm sao có con được. Sau đó anh nhắc nhở thư ký kiểm tra cho kỹ, kẻo lại bị lừa. Huyên Min trách ông nội có sở thích kỳ quái là đi nhặt lại cháu trai về. Cách đây không lâu ông mới nhặt một thằng nhóc hát rong ngoài đường, giờ lại đến lượt Ji-un. Sau đó quay người rời đi. Sau khi biết không đứa cháu nào tới dự đám cưới của mình, chủ tịch Kang rất thất vọng về họ. Ông cần tìm một người thừa kế tập đoàn Han Eun, trong khi ba người cháu của ông còn rất trẻ con. Người cháu thứ nhất là Ji-un. Anh rất đam mê xe cộ. Khi thấy một tên ăn hiếp đồng nghiệp của mình, anh đã lấy siêu xe đâm thẳng vào xe của hắn. Anh sẽ đền gấp đôi chiếc xe bị đâm hỏng, nhưng chủ xe phải xin lỗi và không bao giờ được quay trở lại đây với cái thái độ hống hách đó. Cậu út của chủ tịch Kang tên là Seo-u. Anh rất đam mê ca hát và còn là một idol nổi tiếng. Người cháu cuối cùng là Huyên Min. Giao diện đẹp trai nhưng hệ điều hành lại tệ hại vô cùng. Anh luôn đi lừa dối tình cảm của người khác. Tuy nhiên những cô gái khi bị bỏ rơi đều được Huyên Min tặng cho một chiếc xe. Vì vậy cho dù bị bỏ rơi họ cũng rất vui vẻ. Tối hôm đó Huyên Min tới quán bar cùng lũ bạn. Anh than vãn rằng người bà mới của anh chỉ bằng tuổi mẹ anh. Cứ đà này có khi lại có thêm một người chú trẻ con. Cậu bạn đứng bên cạnh cảm thán nếu như vậy thì gia phả nhà Huyên Min phải phức tạp lắm. Huyên Min lên kế hoạch khuấy động hôn lễ của ông. Anh khẳng định sẽ đưa cô gái đầu tiên bước qua cánh cửa đến dự hôn lễ. Huyên Min không ngờ được rằng người bước qua cánh cửa lại là một cô nàng shipper. Hai thằng bạn của anh cười không nhặt được miệng. Ha Won giao hàng cho khách nhưng lại bị làm khó vì khi đặt hàng bọn họ đã ghi chú phải để cô gái xinh đẹp giao hàng. Thấy bọn họ quá đáng, Huyên Min liền ra mặt định làm anh hùng cứu mỹ nhân. Nhưng anh chưa kịp phát huy tài năng của bản thân thì đám công tử bột kia đã bị đánh bay ra ngoài. Cảnh tượng trước mặt khiến ba chàng trai mắt chữ O mồm chữ A. Huyên Min cảm thấy Ha Won cũng có chút thú vị. Anh đã từng hẹn hò với rất nhiều kiểu phụ nữ nhưng chưa bao giờ hẹn hò với một cô gái mạnh mẽ như vậy. Huyên Min lập tức đuổi theo chụp lại biển số xe của cô gái. Lúc này mẹ kế và chị kế của Ha Won đang ở nhà tra điểm thi, nhưng Juna đã không đỗ bất kỳ trường đại học nào. Su Quynh rất thất vọng về đứa con gái của mình. Đúng lúc đó Ha Won đi làm về. Cô mượn máy tính để xem điểm thi của mình. Chị kế và mẹ kế của cô không tin cô có thể vào được đại học. Họ nói cô vô dụng, thậm chí đay nghiến cô đừng nên mơ mộng. Nhưng khi kiểm tra kết quả thì Ha Won đã đỗ đại học. Ha Won thấy rất vui mừng, còn mẹ kế và chị kế lại khó chịu. Juna khích đều cô nghèo khó làm gì có tiền mà đòi đi học. Ha Won đáp cô đã tích góp đủ tiền để nộp học phí đợt đầu. Sau khi đi học cô sẽ đi làm thêm để nộp phần còn lại. Phía bên đây chủ tịch tới nhà quản gia Kim nhưng tìm khắp nơi vẫn không thấy anh ta đâu. Vào trong nhà thì mới thấy quản gia Kim đang bị treo trên trần. Quản gia Kim đã xin nghỉ việc vì mấy thằng cháu của chủ tịch báo quá là báo. Chủ tịch rất đau đầu vì lại có thêm một người nữa xin thôi việc. Hôm sau khi Ha Won đang đi làm thì đột nhiên có một chàng trai xuất hiện. Người này chính là thiếu gia Huyên Min. Anh mua một cây kem rồi tặng cô một cây. Tại đây Huyên Min đã nhờ Ha Won một việc, chỉ với 3 tiếng đổi lấy 2 triệu won. Ha Won vừa nghe đã thấy có mùi lừa đảo. Không cần biết anh mua 3 tiếng đồng hồ của cô làm gì, cô trực tiếp từ chối. Ha Won cho rằng những người có tiền thật sự sẽ không bao giờ ngu ngốc đến mức độ như vậy. Huyên Min bỗng đặt 2 cọc tiền to oạch lên quầy thu ngân. Ha Won bắt đầu bán đứng bản thân. Cô hỏi Huyên Min có cần biên lai không, sau đó xin số điện thoại của anh. Huyên Min viết số điện thoại của mình lên tay Ha Won. Không ngờ tiền có thể mua được tất cả. Đàm phán xong Huyên Min rời đi. Ji-un tới chỗ làm. Khi biết đồng nghiệp chưa ăn tối, anh đã tới cửa hàng của Ha Won mua đồ ăn cho mọi người. Khi thanh toán, Ji-un chợt nhận ra anh quên mang theo tiền. Anh quay về chỗ làm lấy. Tới cửa anh vô tình nghe đồng nghiệp nói bây giờ anh giàu nên có thể sẽ cắt đứt mối liên hệ với họ. Ji-un nghe vậy cũng lặng lẽ rời đi. Ha Won đã hâm nóng lại đồ ăn. Cô vô tình thấy anh đi qua nên đã đuổi theo để lấy tiền mua đồ lúc nãy. Anh nói ngày mai anh sẽ quay lại trả tiền nhưng cô không tin chuyện đó.
Ji-un lấy chiếc đồng hồ để làm tin nhưng Ha-won không lấy mà bỏ đi. Ha-won đi làm về khi trời đã muộn, mỗi khi nhớ mẹ cô đều lấy ảnh ra ngắm sau đó khóc nức nở. Cô nhắn tin cho bố mặc dù ông chưa bao giờ phản hồi tin nhắn của cô. Sáng hôm sau Ha-won đi thăm mẹ, tới nơi cô phát hiện hũ tro cốt của mẹ đã mất. Hỏi quản lý mới biết cô đã không đóng tiền suốt 5 năm nên họ đã cất tro cốt của mẹ cô vào nhà kho. Ha-won không chấp nhận nhưng cô đã không đóng phí 5 năm nên họ buộc phải làm vậy. Ji-un cũng đang ở đó. Anh thét hai người yên lặng đừng làm phiền tới người khác. Hóa ra anh cũng tới đây thăm người mẹ đã mất của mình. Khi Ji-un đi ra ngoài anh nhìn thấy Ha-won đang quỳ xuống cầu xin quản lý đưa cho cốt mẹ cô về chỗ cũ. Ha-won cầm trên tay bó hoa mẹ cô thích nhất. Cô nhớ khi mẹ còn sống hai mẹ con cô thường ôm nhau rất hạnh phúc, nhưng giờ cô chỉ có thể ôm bó hoa, ngồi trên xe ngắm nhìn trời mưa. Ha-won đã cố gắng để vào đại học vì đó là mong ước của mẹ trước khi mất, nhưng giờ cô không thể đi học vì số tiền nợ nhà tang lễ quá lớn. Cô đã xin lỗi mẹ rất nhiều vì không thể hoàn thành mong ước của bà. Tối hôm sau Ha-won và Huyên Min tới địa điểm đã hẹn. Điều khiến Ha-won ngỡ ngàng là Huyên Min muốn cô đóng giả vợ sắp cưới của anh trong vòng 3 tiếng. Nhận thấy sự hối hận trên gương mặt Ha-won, Huyên Min nói dối rằng ông nội anh đang bị bệnh nặng. Ông hy vọng trước khi mất có thể thấy anh đính hôn. Huyên Min quay người làm bộ dạng đáng thương. Ha-won thấy vậy liền đi tới an ủi. Cứ như vậy Huyên Min đã lừa được cô gái tốt bụng này. Lên xe Huyên Min phát hiện cô gái này vô cùng đặc biệt. Cô không những không có hứng thú với gương mặt đẹp trai của anh, thậm chí cô còn giơ nắm đấm lên để bảo vệ bản thân khi thấy tay của anh đặt lên vai mình sau đó ngồi sang chỗ khác. Chiếc xe sang trọng đã đi đến một nơi nào đó. Huyên Min xuất hiện lại còn dắt theo một cô gái. Phóng viên bắt đầu chụp ảnh đưa tin. Huyên Min dẫn Ha-won tới một tầng hầm bí mật. Nơi đây có những đôi giày cao gót rất đẹp còn có trang sức quý giá. Ha-won liền hỏi những thứ này là gì. Huyên Min thản nhiên đáp giờ cô đang là hôn thê của anh nên hãy cứ tận hưởng đi. Đúng lúc này tiếng gõ cửa vang lên. Vừa mở cửa ra Huyên Min đã nhìn thấy cô gái thích thầm anh từ lâu. Anh bèn tiện tay đóng cửa lại. Cô gái hỏi Huyên Min người trong phòng là ai. Huyên Min trả lời qua loa rằng cô không quen. Anh còn hỏi cô gái suốt ngày làm mấy cái trò điên dại như vậy không thấy mệt sao. Ha-won vào phòng thử đồ mà không để ý Seo-u cũng đang ngồi trong phòng nghe nhạc. Seo-u lo sợ sẽ bị lộ nên anh đã lấy nhầm điện thoại của Ha-won. Sau khi thay đồ xong Ha-won cũng lấy nhầm điện thoại của Seo-u. Cô từ từ bước ra. Đội ngũ trang điểm chuyên nghiệp bắt đầu trang điểm cho cô. Ha-won đã lột xác thành một người hoàn toàn khác. Huyên Min cũng tự tay đeo cho cô một đôi giày cao gót tuyệt đẹp. Buổi lễ kết hôn của chủ tịch Kang bắt đầu. Ông cùng với phu nhân bước ra. Cùng lúc đó cháu trai cũng đưa cháu dâu tới. Huyên Min lập tức cướp mất ống kính của ông nội. Các vị khách đều hướng mắt về phía đôi chim non. Thấy vậy chủ tịch Kang tức xanh mặt. Lúc này Ha-won phát hiện cô đã bị lừa. Hóa ra ông nội của Huyên Min không hề bị bệnh nặng. Ha-won tức giận muốn bỏ về nhưng Huyên Min cưỡng chế bế cô lên. Không còn cách nào khác Ha-won đâm lao đành phải theo lao. Huyên Min nói với ông nội món quà cưới anh đặc biệt chuẩn bị cho ông chính là hôn thê của anh. Phu nhân mới của chủ tịch Kang vội lên tiếng hỏi Ha-won là thiên kim tiểu như nhà ai. Ha-won thành thật đáp cô đang học năm cuối tại trường trung học nữ sinh Yangsan. Ha-won xin lỗi chủ tịch Kang vì đã hành động không phải phép trong hôn lễ của công. Cô còn kêu Huyên Min xin lỗi ông nội nhưng anh không chịu. Ha-won đã dùng một quyền ép anh quỳ xuống xin lỗi ông. Ai nấy đều ngỡ ngàng trước cảnh tượng này. Ha-won không muốn bị lợi dụng nữa. Cô tức giận muốn quay trở về nhà. Huyên Min đã âm thầm thể hiện rằng 3 tiếng làm việc của cô vẫn chưa kết thúc. Ha-won không còn cách nào khác. Cô đành cúi đầu tiếp tục diễn kịch với Huyên Min. Huyên Min cố tình làm ra vẻ thân thiết với Ha-won. Anh tàn nhẫn làm tổn thương trái tim người con gái yêu thầm anh suốt 10 năm nay. Anh khiến Hae-ji phải rơi nước mắt. Đúng lúc này Ji-un đột nhiên xuất hiện. Anh không ngần ngại làm tổn thương người khác để bảo vệ Hae-ji. Ji-un nhận ra Ha-won là cô gái làm ở tiệm tạp hóa. Anh còn nói cô đến đây chỉ vì tiền. Sau đó anh ném một đống tiền xuống đất trước mặt cô. Huyên Min thấy như vậy cũng tức điên lên. Anh quát Ji-un không được đối xử với người phụ nữ của anh như vậy. Ha-won đuổi theo Ji-un nói cô biết bọn họ có thể ném số tiền này đi một cách dễ dàng nhưng nhiều người khác thì không. Cô cảnh cáo Ji-un còn dám động vào cô lần nữa thì anh chết chắc. Sau những gì trải qua Ha-won rất tức giận. Cô đem hết những chuyện xấu đã xảy ra trong ngày hôm nay trút giận lên Huyên Min. Cô trả lại anh toàn bộ những món đồ anh đã mua cho cô. Ngay đến cả đôi giày cô cũng vứt lại vì cảm thấy nó xui xẻo. Cũng bởi vì Ha-won gấp gáp đoạn tuyệt quan hệ với Huyên Min nên ngay đến cả tiền lương cô cũng quên lấy. Tuy nhiên Huyên Min không thể ngờ hành động làm loạn hôn lễ của ông nội sẽ khiến anh phải chịu hậu quả nghiêm trọng. Ông đã tìm cho anh một vị hôn phu thực sự rồi bảo anh kết hôn vì lợi ích của gia đình. Ai ngờ Huyên Min hoàn toàn không sợ. Anh đã khốn nạn quen rồi. Bản thân anh có hàng trăm cách để hủy hoại những cuộc hôn nhân như vậy. Trong lúc đó chủ tịch đang nhớ lại chuyện hôm qua. Ông khá là thích Ha-won nên đã kêu Jun Sung điều tra gia cảnh nhà cô. Tất cả những gì xảy ra trong hôn lễ rất nhanh đã đứng đầu top tìm kiếm. Mọi người đều rất tò mò rốt cuộc vị hôn thê của Huyên Min là ai. Cô gái được đồn là cháu dâu của tập đoàn Han Eun thực ra là một cô gái đáng thương. Cô mất mẹ từ nhỏ bây giờ đang ở cùng mẹ kế. Ha-won vay mẹ kế tiền nộp học. Bà ta không những không cho cô vay còn mắng chửi cô thậm tệ. Ha-won đành đi làm thêm ở một cửa hàng nhỏ. Nhưng với đồng lương ít ỏi của mình thì cô không có khả năng đóng học phí. Ha-won tự an ủi bản thân rằng năm nay không học thì năm sau học lại. Chỉ cần cô tiết kiệm thêm một chút, rất nhanh sẽ đủ tiền đóng học. Sau khi biết hoàn cảnh khó khăn của Ha-won, chủ tịch Kang cũng cảm thấy động lòng. Ông cho người tới tìm cô. Ha-won không ngờ ông nội Kang là người hài hước như vậy.
Thái độ của ông khiến cô bớt căng thẳng đi phần nào. Lần này gặp mặt chủ tịch Kang muốn Ha Won dọn tới ở chung với 3 đứa cháu trai của ông. Ông muốn cô dạy 3 thằng cháu báo đời của ông thành người đàng hoàng. Ngoài ra ông sẽ giao cho cô một vài nhiệm vụ khác. Thời gian làm việc là 3 tháng. Nếu Ha Won đồng ý, chủ tịch Kang sẽ đóng toàn bộ tiền học phí giúp cô. Việc này sẽ thay đổi hoàn toàn cuộc đời của Ha Won. Ha Won xin chủ tịch cho cô một chút thời gian để suy nghĩ. Vào ngày đi xem mắt, Huyên Min gặp một cô thiên kim tiểu thư vô cùng đoan trang. Huyên Min lưu manh nói mình thích những cô gái xinh đẹp gợi cảm hơn. Tiếp theo đó, vì để thể hiện sự đa tình của mình, Huyên Min đã giơ tay ôm lấy cô gái vừa đi ngang qua, nhưng không ngờ đó lại là Hezi. Huyên Min vô cùng sầu não, nhưng vì muốn đối tượng xem mắt từ bỏ nên anh đã hôn cô trước mặt tất cả mọi người. Cô thiên kim tiểu thư thấy rất mơ hồ vì hành động này rồi chế giễu anh ta quá lăng nhăng. Thật sự là trăm nghe không bằng một thấy. Huyên Min sau khi giải quyết xong liền lập tức buông Hezi ra, nói một câu xin lỗi nhẹ nhàng rồi cứ thế tàn nhẫn bỏ đi. Cô đuổi theo rồi hỏi trong mắt Huyên Min mình là cái gì. Anh nói chỉ xem cô là một người bạn lúc nhỏ. Hezi nhận ra Huyên Min đã thay đổi quá nhiều. Anh cũng nói sau 10 năm ai cũng phải thay đổi, nhưng cô vẫn tin anh còn giữ những kỷ niệm của họ. Lúc Huyên Min định rời đi thì có một người đến để đưa áo cho anh. Mới đầu anh còn hỏi áo gì, nhưng khi nhận ra là áo của Ha Won, anh đã nhận lấy và lên xe đi về. Lúc này Ha Won tới khách sạn để tìm áo của mình nhưng không được vào bên trong vì không có phận sự. Ji-un thấy thế cũng không thể nào làm lơ được nên đã giúp cô, nhưng tạp vụ nói là không nhìn thấy cái áo nào như thế. Ra ngoài cô cảm ơn anh vì đã giúp mình, nhưng Ji-un lại mỉa mai bảo cô gọi Huyên Min mua cho cái khác đi, không phải cô chỉ muốn nhận những thứ bố thí hay sao? Nghe xong những câu đó, Ha Won đã đánh anh một cái đau điếng. Cô nói loại người đối xử với con gái như rác rưởi như anh mới là đồ khốn. Nói xong cô quay người đi thẳng. Cô đã cố gọi vào số điện thoại của mình nhưng không ai bắt máy, trong khi đó Seo cầm điện thoại cô đang biểu diễn ca hát. Sau khi hát xong anh mới cầm điện thoại nhưng nhận ra không phải điện thoại của mình. Anh gọi vào số của mình nhưng đã tắt máy. Đúng lúc đó thì điện thoại của anh hết pin. Ha Won rất sầu não vì có thể sẽ không tìm lại được điện thoại của mình. Trong lúc đó Juna đang bán mỹ phẩm. Cô còn tự tin mình sẽ nổi tiếng bởi mấy cái mỹ phẩm hàng nhái này. Nhưng khi Ha Won về, phóng viên đã nhận ra cô là cô gái đi cùng Huyên Min ở buổi lễ kết hôn. Sau khi biết tin, bà mẹ kế rất sốc. Bà vội đuổi phóng viên ra bên ngoài. Juna chất vấn Ha Won đây có phải sự thật không, nhưng Ha Won đã nói mọi việc không như họ nghĩ. Nhưng vì thói ghen ăn tức ở họ đã đuổi Ha Won ra khỏi nhà. Ha Won nói đây là nhà mình nhưng Juna chưa bao giờ xem cô là người nhà. Tối đó Huyên Min trở về đặt áo của Ha Won lên ghế, còn mình thì nằm trên giường nhớ lại buổi gặp gỡ lúc sáng với Hezi. Không biết nghĩ ngợi điều gì liền lôi ảnh lúc nhỏ ra ngắm. Trong lúc đang làm thêm tại rạp chiếu phim, đồng nghiệp rủ Ha Won vào xem phim vì rạp đó hiện đang không có khách. Lúc đang xem cùng nhau thì người bạn có việc nên rời đi trước. Ai ngờ người ngồi kế bên là Ji-un. Anh nhìn Ha Won đang ngủ gật. Khi cô tỉnh lại thì mới ngỡ ngàng ngơ ngác bật ngửa. Sốc hơn là anh muốn vay cô 10.000 won nhưng cô nói cô chỉ có 5.000 won thôi. Anh nói không cần bỏ đi nhưng cái bụng thì lại reo lên. Thấy thế cô đành dẫn anh đi ăn mì tôm. Cô nói anh hôm trước quăng tiền cho sướng tay, hôm sau lại vay tiền. Cô còn định lấy mì không cho anh ăn nữa. Sau đó chủ tịch tới gặp Ji-un, ông muốn anh quay trở về biệt thự, nhưng anh nói sẽ không bao giờ quay về đó mà chỉ muốn quay lại cuộc sống như trước. Ông đe dọa mọi thứ của anh sẽ biến mất nếu như không nghe lời mình. Ji-un không sợ lời đe dọa này mà quay lưng bỏ đi. Trong khi đó Seo cũng gọi được cho Ha Won, nói điện thoại của cô tin nhắn reo liên tục. Cô đã đọc mật mã điện thoại để cho Seo mở nó lên đọc cho mình nghe, không ngờ đó là tin nhắn của chị bảo cô hãy cút khỏi nhà. Nhưng Seo không nỡ nói cho cô nghe, đành nói là tin nhắn của chị bảo cô mau về. Sau đó hai người gặp nhau để trả điện thoại. Sáng hôm sau Ha Won đi học, cô bị phóng viên bao vây để hỏi rằng có phải cô đã đính hôn với cháu trai của chủ tịch Kang hay không. Trong lúc cô đang không biết làm thế nào thì Huyên Min đã tới kịp giải vây cho cô. Anh còn nghĩ là mình rất ngầu nhưng cô lại thấy rất phiền toái và muốn anh giải thích đây chỉ là hiểu lầm. Thấy thái độ của cô như vậy, Huyên Min đã gọi điện cho ai đó và nói hãy gỡ hết bài tin liên quan đến cô ngay lập tức. Khi đó Ji-un quay lại chỗ làm, không ngờ người anh thân thiết lại đuổi mình đi. Không hiểu chuyện gì cả nhưng cũng cười nói lần sau mình sẽ tới. Một người đã chạy lên nói anh đừng đến đây nữa vì đã nhận tiền của chủ tịch và hứa không hề quen biết anh. Ji-un nghe xong mặc dù rất đau lòng nhưng vẫn tươi cười nói mình không sao. Jun Sung đã tới tìm Ji-un, anh phải công nhận quyền lực của chủ tịch quá ghê gớm. Ông sẽ làm mọi giá để có thể đưa anh về lại nhà dù cho có phải tổn thương người khác đi chăng nữa. Một hôm Ha Won nhận được tin bố đã về khiến cô vô cùng mừng rỡ. Trước khi về nhà bỗng cô nhận được cuộc gọi của nhà thờ nói bố đã đem lọ cho cốt của mẹ đi. Ha Won vô cùng thắc mắc. Sau khi về nhà cô vội vã hỏi ông rằng có phải bố đã đem lọ cho cốt của mẹ đi rồi không. Cô lên căn phòng nhỏ trên gác nhìn thấy lọ cho cốt đang đặt ở dưới đất, bèn ôm nó lên, sau đó đi đến trước mặt bố, cuối cùng không chịu được mà nói ra sự ấm ức của mình. Sao bố có thể làm như vậy? Họ nói từ trước đến nay bố chưa từng trả phí trông coi ở nhà thờ. Giờ đã nợ đến 5 triệu won rồi, con đã trả được 4 triệu, bố chỉ cần trả nốt số còn lại là có thể phụng dưỡng cho mẹ rồi. Nhưng ông ta đã quát lên rằng sao phải đưa số tiền lớn như vậy cho người chết chứ. Nghe thấy vậy mẹ kế giả chân nói giúp cho Ha Won nhưng bà ta căn bản không đối xử với cô như người nhà, còn bắt cô ở căn phòng trên gác xếp đến một xu tiền học cũng không cho. Thậm chí bà ta đã vứt hết đồ trong phòng rồi quay sang nói mình không liên quan. Ha Won đã chất vấn mẹ kế vì trong đó còn có ảnh mẹ mình. Thấy thế bố đã tát cô một cái rồi nói cô không phải là con của ông mà là con của thằng khác. Mẹ kế và chị nghe xong rất vui mừng, bà ta nói cô đừng nên quay lại đây nữa mà biến đi.
Ha Won ôm hũ cho cốt của mẹ một mình bước trong mưa, cô biết mình không thể quay lại căn nhà đó nữa. Đúng lúc ấy điện thoại vang lên là ông nội Kang. Cơn tuyệt vọng của cô bỗng nắm được cơ hội sống tiếp. Hiện giờ cô không còn nơi nào để đi, đành chấp nhận lời mời của ông. Khi ấy Jun Sung đã bất ngờ che ô cho cô, mà ba anh chàng chẩu tre kia cũng bước ra từ ba hướng khác nhau, tiến đến, đúng là hào quang của nữ chính mà. Sau khi Ha Won được anh thư ký của chủ tịch đưa về biệt thự cùng hũ cho cốt của mẹ, anh thư ký đưa Ha Won vào trong bồn tắm ngâm nước nóng cho đỡ bị ốm. Lúc này vẫn với vẻ mặt thất thần và nụ cười ngờ nghệch nghĩ về những lời mắng cay đắng từ bố, Ha Won mệt mỏi lắc đầu cho qua. Vì nhận được cú sốc tinh thần quá lớn không thể chịu được mà cô chọn cách ngâm mình trong làn nước. Trong lúc đó, anh quản gia điển trai kiêm thư ký đi ra thông báo với ba thằng cháu trai đặc biệt phá phách của chủ tịch là kể từ ngày hôm nay cô Won sẽ sống với mọi người ở căn biệt thự này. Đặc biệt còn cố ý nhắc nhở Huyên Min rằng ở đây không cho phép yêu đương. Ba ông cháu Huyên Min, Seo và Jiun đồng loạt hoảng hốt mà giãy đành đạch lên. Gì cơ, cô ta sẽ sống ở đây sao? Thật á, tại sao, thật điên rồ mà. Sau đó quản gia đang định giải thích về mối quan hệ của hai người họ thì Huyên Min sợ hãi chạy tót ra chỗ thư ký, kéo mạnh vào trong ngăn không cho anh ta nói ra. Anh định làm gì thế hả? Anh bảo bọn tôi không được hẹn hò với cô ta cơ mà. Nghĩ kỹ đi, chẳng phải họ mà tin cô ấy là vợ chưa cưới của tôi thì sẽ an toàn hơn sao? Nhìn họ đi, anh không biết họ sẽ phát điên vì bất kỳ cô gái nào à? Không đùa được với họ đâu. Ông quản gia vẫn kiên quyết với ý kiến của mình, hãy đi nói thật hết ra với tất cả mọi người đi. Sau khi tắm xong thì tiếng kêu ọc ọc vô duyên từ bụng cô vang lên. Đang vụng trộm mò ăn dưới bếp thì bị bà giúp việc phát hiện. Ha Won sợ hãi lúng ta lúng túng, sau đó được bà ấy nhanh chóng đưa luôn xuống một căn nhà cũ vì nhầm tưởng rằng cô đến đây làm giúp việc mới. Do cuộc sống thường ngày của Ha Won đã quá quen thuộc với nội thất cũng như khung cảnh này, cô cười lên rất thích về sự phù hợp này. Mừng rỡ chưa được bao lâu thì anh quản gia bước vào, bất ngờ rằng tại sao Ha Won lại xuất hiện ở đây. Cô là vị khách hết sức đặc biệt của chủ tịch mà tại sao phải chịu khổ như thế này chứ? Bà kia nghe thấy vậy hốt hoảng, thần thái quay lộn 360 độ luôn, liền cúi người lễ phép chào hỏi cô. Sau khi cùng Jun Sung rời khỏi đó, bụng cô bắt đầu kêu lên biểu tình. Anh thấy vậy cũng hiểu ra, rồi bằng sự đẹp trai xuất chúng và tài năng về ẩm thực, tay anh thư ký lia lịa nấu ăn một cách rất chuyên nghiệp. Quả không hổ danh Master Chef, chỉ thoáng chốc quay đi quay lại mà những món ngon đã được dọn lên đầy kín bàn luôn. Cô nữ chính há hốc mồm ngạc nhiên về điều tuyệt vời này. Sau khi dùng bữa tiệc xong, cô bước ra phòng khách rộng thênh thang, đang mải chiêm ngưỡng sự giàu sang thì Huyên Min chạy vội lại kéo tay ra hành lang chào hỏi. Anh nói đừng có làm gì vớ vẩn vì chúng ta đang theo hợp đồng đóng giả đính hôn nhớ chưa? Ha Won vùng vằng định phản kháng nhưng Huyên Min trấn an cô. Cô cũng không biết sợ nhỉ, nhà này toàn con trai, cô ở đây với tư cách vợ chưa cưới của tôi sẽ an toàn hơn nó. Sau khi về phòng, Ha Won bình tĩnh lại ngồi nhìn hộp cho cốt của mẹ, tự trách mình không thể phụng dưỡng tốt cho bà. Cô đành tạm thời đặt nó trong phòng mình, sau đó lên giường chuẩn bị đi ngủ. Nhưng có làm thế nào cũng không thoải mái, lật qua lật lại cũng không ngủ được. Cô ngồi dậy nhìn xung quanh, phát hiện vị trí dưới bàn rất thích hợp, nằm thử thì rất thoải mái, bèn ngủ một phát đến sáng. Đúng là khổ quen rồi sướng không chịu được. Hôm sau thức dậy, Ha Won thấy giúp việc đã chuẩn bị bữa sáng rất thịnh soạn. Khi đang ngồi đợi các thiếu gia cùng dùng bữa với mình thì thấy Jun Sung. Anh bảo cô một mình ngồi thưởng thức là được, bởi vì tính cách của ba anh em rất khác nhau nên từ trước đến nay chưa từng ngồi ăn chung. Đúng lúc đó ông nội Kang gọi điện đến. Nhìn khung cảnh có lẽ ông đã đem được đống của nợ vứt cho cô mà nhẹ nhõm đi du lịch. Sau khi hỏi han đơn giản vài câu liền giao cho cô nhiệm vụ đầu tiên chính là muốn ba thằng cháu ngồi ăn cơm với nhau. Trong nhận thức của Ha Won, muốn khiến ba người họ ngồi chung một bàn quả thật là rất khó bởi chưa tiếp xúc với họ nhiều. Sau đó Jun Sung đưa cô ký một bản hợp đồng quan trọng. Anh giải thích qua nội dung là nếu mỗi lần cô thành công với một nhiệm vụ của chủ tịch giao thì sẽ được nhận thưởng. Phần thưởng sẽ tương xứng với độ khó của nhiệm vụ, nhưng nếu cô thất bại thì phải tự giác rời khỏi căn biệt thự này. Sau đó quản gia đến nhà mẹ kế của Ha Won. Khi bà ta đọc danh thiếp liền hốt hoảng, không ngờ anh ấy lại là thư ký trưởng của tập đoàn Han Eun. Jun Sung nói với họ rằng mình đến đây để lấy hành lý của Ha Won. Mẹ kế lập tức lật mặt nhưng quản gia không hề có ấn tượng tốt với bà ta. Quản gia đến nhìn cũng không thèm, bèn xách theo hành lý đi thẳng. Bên này Ha Won ra ngoài phòng khách đưa mắt nhìn xung quanh. Tại sao nhà to như vậy mà không có lấy một bức ảnh gia đình chứ? Bất ngờ Seo đi tới ngồi cạnh nhẹ nhàng hỏi rằng tối qua có chuyện gì sao trông cô như đang khóc vậy. Ha Won hoảng hốt biện minh không phải đâu, chỉ là tôi bị mắc mưa thôi. Seo bảo chứ không phải gia đình bên đó đang có chuyện gì à, vì tối hôm qua anh đã vô tình đọc được tin nhắn trong máy cô rồi tự ý xóa đi. Có vẻ những dòng tin nhắn từ con gái của mẹ kế gửi tới rất quá đáng nên anh đã nhanh trí xóa đi cho cô, không phải buồn nếu đọc được. Đúng là mắt không thấy thì tim sẽ không đau. Khi Jun Sung lấy hành lý về đến biệt thự bỗng nhận được điện thoại rồi vội vàng chạy đi bỏ luôn cái vali đang cầm trên tay. Đúng lúc ấy Ha Won đang chạy không nhìn đường, kết quả làm rơi cái vali xuống nước. Thấy đồ của mình bị dòng nước cuốn trôi, cô hoang mang nhảy xuống dòng nước lạnh vớt đồ lên. Đúng lúc này hai thiếu gia Huyên Min và Seo nhìn thấy, họ không hiểu tại sao cô phải nhặt rác. Ha Won nói với họ đây đều là bảo bối của mình, sau đó Seo chạy đi lấy vợt rồi kéo cô lên bờ. Khi Ha Won đang vớt đồ thì Jiun đã vớt bó hoa hồng bị nước cuốn lên cho cô. Hóa ra khi anh nhìn thấy bó hoa ấy liền nhận ra đó là bó hoa mà cô đem đến viếng mẹ. Đặt bó hoa vào tay Ha Won, anh bảo phải tự biết giữ lấy đồ và đừng khiến người khác phải lo lắng. Thấy thế Huyên Min đi lên ôm vai cô và cảnh cáo Jiun rằng không đến lượt anh bận tâm. Hai người nhìn nhau tóe lửa, chỉ muốn lao vào đấm cho đối phương một trận. Tối đó thư ký được lệnh đưa cô đi mua quần áo đồ hiệu của các hãng thời trang lớn nổi tiếng nhất bấy giờ. Trong lúc anh ấy chọn đồ đã bảo Ha Won hãy đi đâu đó chơi một lát cho khuây khỏa.
Đang đi thì bỗng lại xô vào một bà béo làm rơi chiếc túi xách cá sấu hàng hiệu. Bà ta nhặt lên thấy chiếc túi của mình bị xước đã gào ầm lên đòi đền làm Ha Won hoảng sợ. Cùng lúc đó Heji xuất hiện phân tích về việc những chi tiết trên chiếc túi của bà ấy rất khác so với hàng limited nên chắc chắn đây là hàng pha kè. Bà ta xấu hổ quá vội vã ngắt lời bỏ đi ngay lập tức. Sau đó hai người họ cùng nhau ngồi nói chuyện trong một quán cà phê. Ha Won cảm ơn Heji vì đã giúp đỡ và hỏi tại sao lại biết được cái túi đó là hàng giả. Heji mỉm cười bảo chuyện đơn giản thôi ấy mà ai khâu vá nhiều thì biết thôi vì tôi rất thích thiết kế thời trang. Heji kể cho cô nghe từ nhỏ Huyên Min và mình đã sống chung cùng một khu phố nên đã thân nhau từ hồi ấy. Lúc này chị kế của Ha Won lại đến quán cà phê tìm bạn thân của cô. Đứng trước mặt đe dọa Ra Dong, tôi nghe nói Ha Won đang sống ở biệt thự Han Eun à. Cô biết được những gì thì mau khai ra. Cô ta còn trơ trẽn đến nỗi đòi lấy điện thoại Ra Dong ra xem. Sau khi nhìn được những bức ảnh mà Ha Won chụp ở căn biệt thự sang trọng thì hết sức ghen tị. Còn Heji sau khi ra về biết được Ha Won đang sống trong biệt thự vì quá buồn lòng mà hẹn Ji-un đến buổi triển lãm để tâm sự. Đêm đến tại biệt thự, Huyên Min tay máy bật dậy chạy sang tận phòng Ha Won gõ cửa gọi. Với bản tính chúa hề của mình, anh lại chạy về phòng lấy ra bộ đồng phục mà cô sẽ mặc vào dịp lễ tốt nghiệp sắp tới và dọa sẽ cắt một bên tay áo. Ha Won sợ hãi hoảng hốt chạy theo đòi lại cầu xin đừng cắt mà làm ơn đi. Cô tiến sát vào mặt anh như thể sắp hôn nhau đến nơi. Huyên Min với bản tính đào hoa của mình cũng như thế mà cuốn theo nhưng bị cô huých vào mặt cho cái thật đau. Rồi bằng một thế lực nào đó mà hai người lại có được cơ hội ôm nhau, sau đó trừng mắt nhìn nhau tóe lửa tình. Đúng lúc này Ji-un đưa Heji về đến nơi nhìn thấy nhưng anh lo sợ sau khi nhìn thấy cô sẽ buồn bèn giữ đầu cô lại nhìn vào mắt mình. Sáng hôm sau Ha Won rất tự tin với nhiệm vụ đầu tiên của mình là khiến ba người ngồi chung một bữa cơm với nhau. Cô nghĩ rằng ăn một bữa cơm thì có gì khó bèn chạy đến phòng của Huyên Min khiến anh đang ngủ phải giật mình tỉnh dậy. Cô kêu dậy ăn sáng nhưng Huyên Min chưa từng ăn sáng ở nhà. Đang định từ chối liền bị uy hiếp và cảnh cáo nên đành phải phục tùng. Sau đó cô đến hồ bơi tìm Ji-un nhưng tính cách anh vốn không được hiền lành lắm. Ha Won sợ hãi co cẳng chạy. Hết cách đành lấy điện thoại của anh làm đồ chụp, chỉ cần đồng ý cùng ăn sáng cô sẽ trả điện thoại cho anh. Kết quả Ji-un cũng phải nghe lời. Seo ở bên này thì dễ dàng hơn chút. Ha Won đến phòng thu âm của anh rủ anh ăn sáng cùng mọi người, kết quả Seo thoải mái đồng ý. Ha Won đích thân chuẩn bị bàn ăn. Người đến đầu tiên là Huyên Min vừa xuất hiện đã động chân động tay. Đối với anh chàng duy nhất dám tiếp xúc cơ thể này, cô đành phải cảnh cáo anh ta nhưng cái tay của anh vẫn không chịu yên một chỗ. Sau đó Seo bước đến, thấy Huyên Min ở đây anh đến ngồi cũng không thèm, huống hồ là ngồi cùng bàn ăn chung. Mà khi ấy anh chàng Ji-un nóng tính nhất cũng đến. Bầu không khí bắt đầu căng thẳng, nói chưa được nửa lời ba anh em bắt đầu chiến tranh. Sau đó Huyên Min và Seo lần lượt bỏ đi, chỉ còn lại Ji-un. Anh kêu cô trả điện thoại cho mình nhưng Ha Won không hiểu tại sao tình cảm gia đình lại còn không bằng một cái điện thoại. Không đợi cô nói tiếp liền bị Ji-un kéo lại khiến trái tim nhỏ của Ha Won bỗng loạn nhịp. Chưa đợi cô kịp phản ứng, anh bèn nhân cơ hội lấy lại điện thoại, đồng thời cảnh cáo sau này không được chọc tức mình. Kế hoạch đầu tiên cứ như vậy mà thất bại. Chủ tịch nghe thấy tin này thì cười rất sảng khoái. Ông cho rằng cô bé Ha Won này rất có cá tính, dám làm dám chịu, mặc dù thất bại nhưng dù sao thì nhiệm vụ rất khó khăn. Ông vô cùng kỳ vọng không biết cô sẽ làm gì để hoàn thành nó đây. Tôi đến tại căn biệt thự Han Eun với sự quyết tâm của mình, Ha Won làm hẳn một quyển sổ kế hoạch khiến anh em họ phải ăn cơm cùng nhau. Kế hoạch 1 là làm cho tất cả họ mất cảnh giác. Sau đó Ha Won ngay lập tức chạy ra gạ Huyên Min chơi trò bíp bíp. Nếu anh thua thì phải bắt buộc dùng bữa cùng nhau. Nhưng Huyên Min vẫn khăng khăng không muốn cùng ăn với hai tên anh họ đáng ghét đó đâu. Nhưng cô lại đe dọa là anh muốn bị đánh một trận hay muốn cùng ăn cơm với họ. Đứng trước hai cơ hội căng não này buộc Huyên Min phải hạ mình chơi lại một lần nữa. Hết trò bíp bíp thì lại sang chơi trò oẳn tù tì kéo búa bao với cậu em út Seo. Ai lên sau phải làm một việc cho người kia lên trước. Hai người cứ thế với khẩu hiệu của trò chơi kéo búa bao liên tục vào tay đưa qua đưa lại lia lịa. Cuối cùng Ha Won đã thắng cuộc một cách dễ dàng, buộc anh phải nghe theo quy tắc của trò chơi là đi ăn cùng hai người kia. Cuối cùng là trò cham với ông anh lạnh lùng Ji-un. Nhưng cách này không hề có hiệu quả với Ji-un một chút nào cả. Rốt cuộc thì đến bữa tối cũng không một bóng dáng người nào đến góp mặt. Ha Won sớm đã nghĩ ra kế hoạch thứ hai của nhiệm vụ. Cô nghe ngóng từ dì giúp việc về món tủ của ba thiếu gia, sau đó đích thân lựa chọn nguyên liệu, cuối cùng bày đồ ăn làm xong để giữa nhà khiến cho hương thơm lan tỏa đến khắp các phòng. Kết quả không ngoài dự đoán, ba anh chàng lập tức chạy theo mùi thơm. Khi ấy ai ai cũng phải nhỏ nước dãi nhưng không ngờ Seo là người đầu tiên vượt qua được hấp dẫn này. Anh không can tâm bỏ đi. Thấy quản gia há to miệng ăn thịt cừu nướng, Huyên Min cũng phải nuốt nước bọt, vừa đánh vừa nói anh ăn quá đáng, sau đó ngập ngừng bỏ đi. Khi ấy chỉ còn lại Ji-un nhìn bàn ăn với ánh mắt thèm thuồng. Ha Won vẫn không ngừng tấm tắc hay ngon. Anh chậm chậm tiến lại nhìn món thịt nướng mà mình yêu nhất, không chịu được mà chậm chậm há miệng ra. Khi Ji-un sắp bị dính bẫy đến nơi thì anh mở miệng nói rằng cút đi cho tôi, sau đó đem cái bụng rỗng trở về phòng. Ha Won bất lực ngồi nhìn kế hoạch của mình lại thất bại. Không ngờ với sự căm ghét nhau bấy lâu này mà đồ ăn ngon cũng không thể lay động được họ. Khái niệm gia đình là vết thương lớn đối với cả ba người bọn họ. Mặc dù điều đó với người khác thì rất dễ dàng. Lúc này hai mẹ con nhà mụ dì ghẻ lại tức điên lên vì không hiểu tại sao Ha Won có thể được vào sống trong căn biệt thự xa hoa to trà bá như thế chứ. Bà mẹ hỏi Juna thực sự đã xác nhận điều này với bạn thân của con bé Ha Won đó rồi sao? Thực sự thì con đã nói con nhìn thấy tận mắt ảnh con bé đó gửi cho bạn thân từ căn biệt thự ấy mà. Nhưng nghe nói khu đó rất là rộng, chắc sẽ có nhiều người làm, có lẽ nó chỉ là người rửa bát ở đó mà thôi. Nhưng bọn họ bảo nó được đích thân chủ tịch Kang mời đến căn biệt thự đó mà.
Bà mẹ ngang ngược quát lại, có lẽ ông ấy gọi nó đến vì trông con bé Ha Won rất giống với người làm việc thôi. Mấy tiếng trước Huyên Min vừa chia tay với cô bạn gái thứ 999 mà lý do là cô ta quá dè dặt khi ngồi ăn với anh. Có thể là bị ám ảnh bởi tính cách bạo lực của Ha Won. Huyên Min kêu bạn gái đánh mình một cái nhưng cô ta vẫn trưng biểu cảm yếu đuối khiến Huyên Min lập tức mất hứng trực tiếp bye bye. Đối với kiểu bạn gái như này anh sớm đã chán ngấy rồi. Lúc đó bỗng dưng nhớ đến cô nàng Ha Won hổ báo, thế là gọi điện hẹn cô ra ngoài nói là có bất ngờ. Sau nhiều lần thử đi thử lại nhiều bộ quần áo từ váy vóc rồi cả set công sở thì cuối cùng Ha Won cũng đã xuất hiện với bộ váy trắng vô cùng xinh xắn, đến cả Huyên Min cũng phải bất ngờ. Rồi anh đưa cho cô thêm một chiếc túi có giá mấy chục triệu nữa cho đủ tầm sang trọng. Sau đó Huyên Min trực tiếp dùng thân phận con nhà tài phiệt phát huy sự giàu có của mình, nói với nhân viên ngoài 3 bộ mà mình chỉ còn lại đều gói hết vào. Tối đến khi cháu cả của chủ tịch đang cùng với Heji ăn tối tại nhà hàng 5 sao sang trọng thì bất ngờ cặp đôi chim Ji Huyên Min và Ha Won cũng díu dít dắt tay nhau đến. Huyên Min nhìn thấy thế liền khó chịu bảo Ha Won mau đi thôi, chúng ta không nên ở đây. Nhưng vì lịch sự nên cô đã bảo anh đừng đi đâu cả mà hãy ở lại ăn cùng họ. Sau đó bốn người họ nhìn nhau một cách ngại ngùng bằng mặt nhưng không bằng lòng, im lặng chẳng nói câu nào. Đồ ăn đã lên dần dần, Heji dặn Ji-un sai đầu bếp hãy bảo họ nấu nghêu lâu hơn một chút nhé. Anh ta tròn mắt ngạc nhiên, nhưng cậu không thích nghêu nấu kỹ mà. Cô quay sang phía Huyên Min bảo anh không ăn được nghêu nấu không kỹ đúng không? Ji-un vừa ghen vừa buồn nhìn Heji vì anh đã thích cô từ lâu mà hành động như vậy thật quá đáng với anh. Cũng vì từ nhỏ khi học tiểu học Heji biết Huyên Min đã vậy rồi, anh vô tình ăn phải con nghêu sống rồi đau bụng tới mức vào viện nằm luôn. Sau đó chẳng những không chú ý đến lời nói của Heji mà Huyên Min còn cố ý quan tâm Ha Won từng ly từng tí một như một cặp vợ chồng chính thức vậy. Ha Won đang loay hoay vì bộ váy có giá hơn 100 triệu vậy mà đã bị bẩn thì ngước lên giật mình vì sự vô duyên của Ji-un. Không biết anh từ đâu ra mà lại không biết xấu hổ chui vào nhà vệ sinh nữ. Ji-un tức giận nói cô vui vì được mua quần áo đắt tiền và được ăn ở nơi sang trọng như thế này sao? Nếu cô cố gắng vào căn biệt thự Han Eun chỉ vì mục tiêu này thì thật là thảm hại. Ha Won tức giận vì anh coi thường mình nên lời nói cũng không được tốt lắm. Anh biết là mục đích của tôi không nông cạn như vậy mà. Tôi đang có một công việc lương cao nên tham vọng và mục đích của tôi rất lớn. Tôi nghe nói các anh chưa từng được ăn cùng nhau và mục đích của Ha Won này là biến các anh thành gia đình thực sự đó, hiểu chưa? Sau khi ra ngoài anh nhớ ra những lời ông nội nói trong cuộc trò chuyện của họ. Anh bảo với chủ tịch cả đời cháu vốn là Han Ji-un sao lại có thể thành Kang Ji-un sau một đêm được chứ? Ông mắng anh rằng nếu vậy cháu cứ định tiếp tục làm Han Ji-un sửa xe tiếp sao, hãy cắt đứt quan hệ với những người đó đi, từ giờ cháu khác với họ rồi. Nhưng đó là những người cùng với Ji-un cùng trải qua những vui buồn. Họ như gia đình của anh, luôn bên anh những lúc khó khăn nhất. Sao chủ tịch lại nỡ lòng nào bảo anh rời bỏ họ chứ? Ông lại quặc vào mặt Ji-un thêm phát nữa. Gia đình ư? Họ không phải gia đình hay bạn bè của cháu đâu. Anh nghe thấy thế bất lực đành chẳng nói thêm gì mà bỏ đi. Khi hai người họ đang đi rửa tay thì Heji trực tiếp hỏi Ha Won và Huyên Min rốt cuộc có mối quan hệ gì. Anh không thèm ngẩng đầu lên mà đáp luôn là vợ chưa cưới của mình. Heji lại một lần nữa bị tổn thương, cảm thấy mình không nên tiếp tục ở lại đây liền một mình đứng dậy bỏ đi. Sau đó Ji-un quay lại phát hiện Heji đã biến mất. Anh vội vàng đuổi theo thấy Heji đang tuyệt vọng bước đi giữa đường. Bên này một chiếc xe tải đang lao đến chỗ cô. Vậy mới nói khi một người rơi vào trạng thái đau khổ tột cùng sẽ dễ dàng mất đi lý trí, rơi vào bi kịch. Ji-un kích động hỏi Heji rốt cuộc cô muốn gì. Heji thẳng thắn phang luôn câu cô chỉ thích được ở bên cạnh Huyên Min. Giá như Ha Won không xuất hiện thì cuộc sống của cô đã tốt hơn rồi. Thấy người mình yêu đau khổ như vậy, Ji-un lập tức đưa ra một quyết định. Trong khi đó Huyên Min đưa Ha Won đến một căn biệt thự khác. Sau đó anh nói với cô căn nhà này là của anh tặng cho cô. Ngộ nhỡ một ngày nào đó cô không hoàn thành nhiệm vụ của ông nội mà bị đuổi ra khỏi căn biệt thự thì có thể ở lại đây. Nhưng với một điều kiện, cô phải đồng ý hẹn hò với anh. Huyên Min vừa nói vừa khoác tay lên vai của Ha Won. Cô thấy thế liền bật lại, tôi hoàn toàn không có suy nghĩ hẹn hò với anh. Anh còn dám động tay động chân thì coi chừng với đôi chân của mình đấy, biết chưa? Để nhanh chóng hoàn thành nhiệm vụ của chủ tịch, Ha Won sau khi về nhà liền lập một nhóm chat trực tiếp yêu cầu mọi người một tiếng nữa đến nhà bếp ăn cơm. Kết quả 3 người đồng loạt rời khỏi nhóm. Muốn 3 người họ cùng ăn chung thật sự còn khó hơn lên trời. Sau đó Ji-un tìm Huyên Min nói muốn tặng cho anh một bất ngờ. Thật ra anh cố tình gây hiểu lầm để Ha Won rời xa Huyên Min, tạo cơ hội cho Heji. Sau đó anh ôm cổ Ha Won từ sau mà khi ấy đúng lúc bị Huyên Min đi ra nhìn thấy. Huyên Min tức giận quát anh đang làm gì vậy? Ji-un dõng dạc tuyên bố tôi muốn cướp vị hôn thê của cậu. Khi hai anh em vì cô mà cãi nhau thì bầu trời bất ngờ xuất hiện pháo hoa. Thì ra Seo-u tình cờ phát hiện hôm nay là sinh nhật của Ha Won, vì vậy đã đặc biệt chuẩn bị bữa tiệc này cho cô. 3 anh em cuối cùng cũng ngồi lại chúc mừng sinh nhật Ha Won. Khó khăn lắm mới có cơ hội ngồi lại với nhau. Quả thực khiến cho Ha Won rất bất ngờ. Sau đó cô lấy điện thoại ra chụp bức ảnh đầu tiên có mặt đầy đủ cả 3 anh em, coi như hoàn thành nhiệm vụ thứ nhất chủ tịch giao cho cô. Chủ tịch nhận được tin nhắn thì mừng rỡ khôn xiết. Ông liền tặng cho cô học bổng cùng tiền mặt và miễn phí học phí 1 năm. Mặc dù Ha Won cố gắng từ chối nhưng đây dù sao cũng chỉ là việc còn con đối với ông. Sau khi được nhận thưởng, điều đầu tiên Ha Won làm là thu xếp ổn thỏa cho cốt của mẹ. Cô nói với mẹ rằng con tìm được việc mới rồi. Bên cạnh có rất nhiều người quan tâm cô khiến bản thân ngày nào cũng rất vui. Cô cũng sẽ nhất định hoàn thành di nguyện của bà là trở thành một sinh viên đại học. Ha Won về đến nhà phát hiện mọi người đang rất bận rộn. Từ miệng dì giúp việc cô biết 3 ngày nữa chính là ngày giỗ của 3 người con trai chủ tịch Kang. Mỗi năm vào ngày này gia đình sẽ tổ chức lễ cúng rất lớn.
Đồng thời Ha Won cũng biết được vào ngày lễ hàng năm ba đứa cháu của chủ tịch đều không tham gia. Khi ấy quản gia cũng đang trưng cầu ý kiến của ba thiếu gia báo đời nhà tài phiệt. Anh hy vọng năm nay họ sẽ cùng nhau đến thăm bố mình, nhưng cuối cùng chuyện gì đến cũng sẽ đến. Tất nhiên anh thư ký vẫn nhận được lời từ chối. Ngay sau khi biết tình hình nghiêm trọng như vậy, Ha Won vô cùng tự tin đề nghị chủ tịch đưa ra nhiệm vụ thứ hai. Cô nhất định sẽ khiến cả ba người cùng xuất hiện vào ngày giỗ của cha mình. Ha Won thật sự có thể chinh phục được ba con ngựa con này ư? Sau đó Ha Won bắt tay ngay vào nhiệm vụ tiếp theo. Đầu tiên cô đến khu bể bơi nơi mà công tử Ji-un tập luyện hàng ngày. Bằng sự nhí nhảnh của mình, cô đầu tư luôn một cặp kính bơi rồi tự mình dí mặt xuống nước quan sát tìm Ji-un cho dễ. Ji-un thấy thế bất ngờ tí thì sặc nước rồi ngoi lên thật nhanh. Ha Won nói với Ji-un bằng giọng điệu trêu ghẹo thách thức rằng sao thế, hôm nay anh cũng không mặc gì nữa à? Được rồi, anh cứ lên đi. Ji-un nghe thấy ngạc nhiên nhưng cô lại nói anh thích tôi mà. Tôi đang nghĩ xem có nên bơi cùng anh không đây, nhưng anh có thể nói thích tôi trước mặt Hye-ji không? Tôi biết anh và Kang Huyên Min cùng với Hye-ji là chuyện tình tay ba, mối quan hệ đó đã đủ phức tạp lắm rồi. Tôi không muốn biết anh lôi tôi vào đó làm gì, hay anh thích có những mối quan hệ phức tạp. Ji-un cố chấp đáp lại rằng đúng, tôi rất thích những thứ đó đấy thì sao nào. Ha Won cao tay muốn cởi quần áo xuống bơi cùng Ji-un. Cô muốn thử xem bơi không mặc gì như Ji-un lần trước sẽ thoải mái như thế nào. Sau đó cô cố gần gũi nói chuyện để hiểu Ji-un hơn. Cuối cùng mối quan hệ của hai người cũng tốt hơn một chút. Sau khi nói chuyện với cậu út Seo, Ha Won còn biết thêm một chuyện là anh không hứng thú với chuyện cúng viếng gì cả. Sau khi bố anh mất rồi mới được ông nội xem như người nhà, bởi vì bà nội anh vốn không kết hôn với ông nội. Ngày xưa những người như bà nội của anh thường được gọi là tiểu thiếp đó. Vậy nên bố Seo đã từng phải sống chui lủi để trốn tránh những người vợ của ông nội. Cuối cùng Ha Won sang gặp và thuyết phục anh chàng tài phiệt ham gái Huyên Min. Anh không định đi đến đó viếng bố anh thật à? Huyên Min nói anh sẽ không đến vì ở đó có người anh không muốn gặp. Anh mong cô đừng phí công vô ích nữa. Cô tức giận nghĩ thầm rằng thật khó chịu, xem ra phải đánh nhau thì họ mới chịu đi. Nhưng Ha Won đâu phải người thấy khó mà dễ dàng từ bỏ, không giống như hai ông báo đời kia. Khi Ha Won nói đến chuyện đi viếng bố vào ngày giỗ, Ji-un dứt khoát nói rằng anh không có bố. Khi bước ra phòng khách, Ha Won bất ngờ gặp phải mẹ Huyên Min mới từ nước ngoài về. Cô hí hửng bị bà lợi dụng mang đi theo làm người hầu xách đồ khi đi mua sắm trong trung tâm thương mại. Nhưng trong bữa tối bà ta mới lộ rõ bản chất của mình. Bà bắt đầu nói đều Ha Won, không phải cô nghĩ mình đã là con dâu của cái nhà này rồi mà cố gắng làm thân với tôi đó chứ. Mong cô đừng ảo tưởng mà hãy biết thân biết phận. Huyên Min đứng ngoài nghe thấy khó chịu mở cửa đi vào kéo Ha Won đi mà không thèm chào mẹ mình một tiếng. Ra ngoài sảnh cả hai bất đồng quan điểm gì đó mà Huyên Min đã làm cho Ha Won tự ái bỏ đi. Về đến căn biệt thự quá khó chịu vì cái nhọt ở tay nên cô phải ra ngoài sảnh vung càng cho thoải mái. Thấy thế Ji-un đã sử dụng kỹ thuật châm cứu mẹ anh để lại giúp Ha Won chích nhọt dễ dàng. Sau khi nhìn thấy sự dịu dàng của anh, cô nói nhìn anh làm mà tôi lại nhớ đến người mẹ đã mất. Kể từ khi mẹ qua đời chưa có một ai giúp cô châm cứu cả. Ji-un an ủi tuy mẹ cô đã mất nhưng cô vẫn còn có bố mà. Nhưng Ha Won khẳng định bố sẽ không bao giờ làm việc đó vì cô không phải con ruột của ông. Ha Won vẫn cố chấp cho rằng ông là bố ruột của cô. Ji-un nói còn có những người như anh còn chẳng biết bố ruột mình là ai nữa mà. Ha Won hy vọng có thể được gặp bố ruột dù chỉ một lần. Sau đó hai người vui vẻ cùng nhau tới cửa hàng tiện lợi giống Circle K ở Việt Nam để ăn đêm. Vậy là kế hoạch làm thân với công tử Ji-un để nhiệm vụ tiếp theo thuận lợi hơn của Ha Won đã thành công được một nửa. Bây giờ anh cũng có cái nhìn và suy nghĩ khác hơn về Ha Won. Anh cũng không còn ghét bỏ cô nữa. Huyên Min bắt gặp hai người vừa đi ăn về. Anh vừa ghen vừa cảm thấy có lỗi vì lúc tối đã lớn tiếng với Ha Won. Anh chủ động đi tới làm hòa nhưng không thành công. Chớp mắt đã tới ngày giỗ bố của các vị công tử. Ha Won đã đứng dưới sảnh ở ngoài ngôi chùa từ sáng sớm đợi ba người, nhưng cuối cùng vẫn không thấy bóng dáng của ai. Khi cô buồn bã chuẩn bị từ bỏ thì xe của Seo bất ngờ xuất hiện rồi sau đó Huyên Min cũng đã đến. Điều này khiến khuôn mặt đang sầu não của Ha Won bỗng chốc tươi tắn trở lại. Vốn tưởng Ji-un cũng sẽ đến viếng nên cô vẫn cố gắng chờ đợi từng giây phút cuối cùng, nhưng rồi vẫn không thấy bóng dáng của anh đâu. Sau đó cô đã cúi người xin lỗi ông nội Kang vì mình không thể hoàn thành nhiệm vụ lần này. Chủ tịch thấy vậy có chút thất vọng nhìn cô không thèm nói gì mà quay người bỏ đi. Anh quản gia thấy vậy liền bước đến an ủi Ha Won. Nếu Ji-un cũng đến thì đây quả thực là phép màu, vì vậy cô không cần quá bận tâm. Khi mọi người làm lễ thì một nhà sư bước đến nói với anh quản gia thực ra thì Ji-hun đã từng đến đây thăm bố mình và bông hoa hồng trắng trước di ảnh là của anh để lại. Chỉ là do tính cách lầm lì của anh không muốn làm lễ cùng gia đình nên mới không có mặt ngày hôm nay. Sau buổi lễ anh quản gia đã đem chuyện này nói ngay với ông chủ tịch. Khi ấy Ha Won vẫn tưởng rằng nhiệm vụ đã thất bại. Cô buồn bã quay về thu dọn đồ đạc. Khi cô đang thu dọn hành lý chuẩn bị dọn ra khỏi căn biệt thự Han Eun, cô bất giác nhớ đến ba vị thiếu gia kia và những ngày tháng được sống cùng họ. Cô đã nhẹ nhàng để lại một mảnh giấy nói lời tạm biệt với mọi người rồi cứ thế rời đi. Sau đó mẹ con mụ dì ghẻ mặt dày không biết xấu hổ tự nhận mình là người nhà của Ha Won tự tiện vào căn biệt thự của chủ tịch. Kết quả bị quản gia kịp thời phát hiện đuổi ra ngoài. Sau đó cô chị Juna đem theo lòng đố kỵ xuyên tạc sự thật lên trang mạng của trường nhằm công kích Ha Won không còn đường trốn thoát. Vừa gõ bàn phím vừa lẩm bẩm Ha Won mày chết chắc rồi. Mấy nữ sinh không hiểu chuyện gì sau khi đọc được đều lũ lượt thi nhau chỉ bới Ha Won. Đọc được những bình luận này, Juna bắt đầu lộ ra nụ cười vô cùng đắc ý. Còn cô công chúa lọ lem của chúng ta lúc này không một nơi nương tựa nên đã tìm đến nhà cô bạn thân cầu xin cô ta cho mình ở lại một đêm. Kết quả bị từ chối thẳng thừng. Đúng là bạn thân nhưng thân ai nấy lo.
Lúc ấy Heji bất ngờ bước vào tiệm cà phê, hai người nhìn thấy nhau thì ngây ra. Ra Dong thấy họ có vẻ quen biết nhau, còn chưa nhận được sự đồng ý của Heji thì đã đẩy luôn Ha Won cho cô. Heji vốn không quan tâm nhưng do dự một hồi sau đó vẫn quyết định cho Ha Won ở nhờ một đêm. Trong phòng bỗng nhiên Ha Won phát hiện một tấm ảnh chụp chung hồi nhỏ của Heji và Huyên Min. Thấy thế Heji ngại ngùng chạy ra lấy lại nó. Thấy thế Ha Won liền nói thật với Heji rằng thật ra cô chỉ là vợ chưa cưới giả của Huyên Min. Cô chuyển tới biệt thự Han Eun chỉ để giúp chủ tịch Kang một vài việc. Heji nghe xong thì bỗng vui vẻ mừng rỡ hẳn ra đến nỗi buổi tối không ngủ được. Ha Won nói với Heji ngày mai ở trường cô học tổ chức lễ tốt nghiệp nhưng cô không có ai đi cùng cả. Thế là Heji ngay lập tức đồng ý với Ha Won ngày mai sẽ đi cùng cô. Ha Won nghe thấy thế vô cùng mừng rỡ ôm chầm lấy mỹ nhân. Sáng hôm sau Huyên Min vào phòng Ha Won. Khi ấy anh vẫn chưa biết Ha Won đã rời khỏi căn biệt thự này từ lâu. Anh than vãn mới sáng sớm đã đi đâu thế này. Đúng lúc anh định ra ngoài thì nhớ ra hôm nay là lễ tốt nghiệp của Ha Won nên đã vội vàng chạy về phòng tìm bộ đồng phục của cô. Nhưng khi lấy ra thì phải đứng nhìn bất lực khó chịu. Rõ ràng đã giặt sạch rồi mà giờ lại bị mực làm cho bẩn như thế này, trời ơi là trời. Thấy thời gian không kịp nữa nên Huyên Min đã vội vàng xách mông chạy đến tiệm đồng phục mua một bộ mới cho Ha Won. Sau đó mừng rỡ lái xe đến trường, phía sau còn có mấy cái xe tải chất đầy quà đi theo. Trong sân trường Huyên Min vừa đến liền hãnh diện nói to bạn gái Ha Won của anh ở đâu, hơn nữa còn chuẩn bị hẳn 3 xe tải quà và rất nhiều đồ ăn cho mọi người. Anh mời tất cả các nữ sinh cùng thưởng thức để moi được tin tức Ha Won đang ở chỗ nào. Trong lúc anh đi tìm cô khắp nơi, hễ đi đến đâu sau lưng các nữ sinh đều bu đến đấy mà ra sức chụp ảnh. Một công tử nhà giàu như vậy bước đến đâu cũng có fan hâm mộ theo. Trong lúc đó các học sinh đều bàn tán về tin đồn trên mạng do con gái của mụ dì ghẻ đăng lên với những câu nói vô cùng độc ác. Khi ấy Ha Won đang bị một đám học sinh nữ nổi tiếng là các chị đại trong trường bắt nạt. Ji-un là người đầu tiên tìm ra cô. Trong khung cảnh ấy Ha Won trông rất tội nghiệp, bộ đồng phục trên người đã bị rách tả tơi. Thấy bộ dạng đáng thương của cô, Ji-un vội cởi áo khoác trên mình khoác cho cô. Khi Ji-un đưa cô chuẩn bị rời đi thì mấy nữ sinh kia lại gọi đến một nhóm đầu gấu khác. Anh chàng công tử thấy vậy liền kêu Ha Won đứng phía sau mình. Khi Ji-un đang định dạy cho chúng một bài học thì Huyên Min đứng từ sau gọi lớn khiến mọi người chú ý. Chàng công tử con nhà giàu này lấy ra chiếc chìa khóa xe, sau đó chỉ vào chiếc xế hộp đỗ bên dưới nói ai lấy được chiếc chìa khóa xe đầu tiên thì chiếc xe sẽ là của người đó. Mấy tên đầu gấu chưa gặp đại gia nào giàu như này, thế là lũ lượt chạy xuống dưới. Cùng lúc ấy Seo U vừa đến trường đã thu hút cả đám nữ sinh. Vừa đến trường anh đã bị họ bao vây kín mít xung quanh. Sau đó Seo U liền viện cớ rồi nhanh chóng chuồn khỏi đám đông. Khi cả đám choi choi kia chạy xuống sắp nhặt được chìa khóa đến nơi thì anh quản gia đã đến trước một bước. Sau lễ tốt nghiệp Ha Won chỉ có một mình cô đơn tủi thân lững thững bước đi trên con đường hoa anh đào. Lúc đó ở căn biệt thự Han Eun mọi người đều rất nóng lòng chờ Ha Won về nhà. Thực ra trong lòng họ sớm đã coi cô như người nhà từ lâu rồi. Gì đâu giúp việc cứ đi qua đi lại lo lắng trời ơi chúng ta phải làm sao bây giờ đây, hôm nay thời tiết rất là lạnh đó. Thế giới ngoài kia còn rất hiểm ác nữa. Vì quá sốt ruột nên anh quản gia cùng cậu chủ Seo U rủ nhau đi tìm Ha Won gấp. Ở bên này Huyên Min tỏ tình thất bại đi ra từ trường học. Anh phát hiện mọi người xung quanh cứ nhìn anh rồi cười vào mặt anh. Anh có dự cảm chẳng lành liền lấy điện thoại ra. Khi ấy Huyên Min mới biết video anh tỏ tình Ha Won sớm đã bị truyền thông đưa tin rầm rộ. Anh quản gia đến tận nhà mụ dì ghẻ hỏi hôm nay Ha Won có về đây không. Bà ta nghe thấy tưởng là bọn họ đã tống cổ Ha Won ra ngoài nên quay ra đắc ý xoáy đều. Cậu chủ Seo U lần theo cái tên trên bộ quần áo lễ phục nay anh mặc về lái xe đến một quán cà phê mong rằng có thể lần ra được một chút manh mối, nhưng bất ngờ lại gặp phải cô bạn thân Ra Dong của Ha Won. Anh bối rối hoảng hốt khi bị cô nhận ra vì bệnh nghề nghiệp sợ đám đông biết mà đuổi bắt. Hai người ngồi nhìn nhau một lúc mà Ra Dong cũng không giúp cho Seo U biết thêm tin tức gì về Ha Won cả. Ji-un bất ngờ nhớ ra một nơi Ha Won từng nhắc hay đến khi buồn. Anh vội vàng lái xe tới cửa hàng tiện lợi. Quả nhiên Ha Won đang ở đó. Trước mặt cô bày ra 3 bát mì, một bát cho bản thân cô còn 2 bát còn lại cho bố và mẹ. Cô tự nói những lời lẽ thường ngày hệt như một gia đình đang ngồi ăn cơm vậy. Ha Won bỗng nhớ đến nguyện vọng của mẹ cô mà bật khóc nói rằng con xin lỗi vì không thể tiếp tục lên đại học. Ji-un vô tình nghe thấy mấy lời này cảm thấy Ha Won thật đáng thương. Anh an ủi Ha Won bằng một cách táo bạo là chê cô con gái kiểu gì mà một mình ăn hết tận 3 bát mì. Sau đó anh nói với Ha Won đừng để bụng mình đói nữa mà hãy về nhà đi. Ha Won vẫn chưa hiểu chuyện gì thì anh nói tiếp thực ra vào ngày giỗ bố anh đã từng đến thăm viếng ông ấy. Sau đó cả hai vui vẻ cùng nhau về căn biệt thự Han Eun. Mọi người ở nhà thì đang hết sức lo lắng vì đến tận bây giờ vẫn chưa có thêm tin tức gì về Ha Won. Rồi bỗng nhiên Ha Won đi vào làm cho bầu không khí trở nên vui tươi hẳn. Ai ai cũng ra đón tiếp nồng nhiệt từ anh quản gia cho đến dì giúp việc và cả cậu chủ Seo U. Ha Won rất bất ngờ khi thấy đoạn video quay lại cảnh mình và Huyên Min nói chuyện với nhau ở trong phòng livestream của trường. Huyên Min bây giờ cũng đang ở trong quán game theo dõi thấy video tỏ tình của mình đang được chia sẻ chóng mặt trên các nền tảng mạng xã hội. Anh biết hình tượng công tử hoàn mỹ của mình đã thành công bị vùi dập thành một tên cha nam. Anh không dám vác mặt ra đường nữa. Huyên Min chịu đả kích giống như biến thành một người khác vậy. Lúc này Ha Won được chủ tịch mời đến và tặng cho cô một đống phiếu đi du lịch miễn phí. Số vé này đều là hạng thương gia và cô có thể mời bất kỳ ai đi cùng. Ha Won nghĩ ngay đến việc lôi theo mấy ông báo đời kia đi theo để có thể gắn kết tình anh em của họ thêm tuyệt vời hơn. Khi về lại căn biệt thự, người đầu tiên mà cô muốn rủ đi chính là Ji-un. Nhưng thật đáng tiếc khi vừa nghe cô rủ anh đã từ chối thẳng thừng. Đối tượng tiếp theo chính là Kang Seo U.
Ngày hôm sau Ha Won đến chỗ cô bạn thân Ja Jong chơi, vô tình lại được cung cấp cho một đống tư liệu quý giá. Đó là những bức ảnh mà cô ấy chụp lại được cảnh Seo mặc bộ lễ phục nữ trong lúc chạy trốn khỏi đám nữ sinh rắc rối vây bắt ở trường Ha Won. Rồi tự nhiên trong đầu Ha Won lóe lên một ý tưởng táo bạo. Cô định sẽ lấy số ảnh này đi đe dọa Seo. Sau đó cô đã bí mật cải trang thành kẻ giấu mặt, hẹn gặp quản lý của Seo đến trao đổi mấy tấm ảnh rất mất mặt đó. Đổi lại anh ta phải làm chống lịch trình của Seo 3 ngày để cô có cơ hội lôi ông báo đời này đi du lịch cùng. Trong lúc đó Huyên Min đang đến bệnh viện thẩm mỹ nhờ bác sĩ thay đổi khuôn mặt cho mình. Đẹp trai hay không quan trọng, chỉ cần thay đổi khuôn mặt là được. Ông bác sĩ nghe thấy vậy đã suýt bị sặc vì ông ấy cũng đã xem được đoạn video của cậu ở trên mạng. Sau đó ông khuyên Huyên Min nên tìm bác sĩ tâm lý thì đúng hơn. Mỗi ngày Huyên Min đều mang ánh mắt thẫn thờ ra vườn làm mấy chuyện oái oăm. Anh ngồi một góc đếm lá cây lẩm bẩm trong mồm yêu cô ấy không yêu cô ấy. Thấy thế Ha Won tiến lại gần quan tâm hỏi han anh, nhưng anh không muốn để ý tới cô. Cô cố gắng rủ Huyên Min đi du lịch cùng cô cho khuây khỏa, nhưng anh vẫn ngơ ngác ngồi đếm lá cây. Biết công tử Ji-un đang thầm thương trộm nhớ cô mỹ nhân Hye-ji nên Ha Won đã nhanh trí đến gặp Hye-ji. Ha Won tới tha thiết mời Hye-ji đi du lịch cùng cô và ba anh chàng kia. Trong chuyến đi sẽ có Ha Won, Hye-ji cùng Huyên Min, Seo và cả Ji-un nữa. Ha Won nói thật cô nhận được lệnh từ chủ tịch phải khiến cho họ đồng ý đi du lịch cùng nhau. Nghe nói biệt thự nghỉ dưỡng của tập đoàn Han Eun rất đẹp, nhưng chỉ có mình Ha Won thì không thể nào rủ ba người họ đi chung được. Cô cho rằng nếu như có Hye-ji đi cùng thì chắc chắn ba người họ sẽ đi. Nếu như cô bảo mình cũng đi thì chắc chắn họ sẽ đi thôi. Lúc này cậu chủ Ji-un bất ngờ bước vào quát cho Ha Won một trận rằng cô phải làm đến mức như vậy sao? Nhưng đáng ngạc nhiên là Hye-ji đã đồng ý đi du lịch cùng Ha Won. Dù vậy nhưng cậu cả nhà họ Kang vẫn khăng khăng cố chấp với quyết định không đi của mình. Sau khi Ha Won xấu hổ bỏ đi thì Hye-ji quay sang tâm sự với Ji-un là mình muốn quay lại thăm khu biệt thự nghỉ dưỡng của tập đoàn Han Eun. Nếu anh không muốn đi cũng không sao cả. Nhưng Ji-un không biết rằng Hye-ji vẫn chưa tự tin một mình đối mặt với Huyên Min. Khi Huyên Min mơ mơ màng màng tỉnh lại thì thấy mình đang ở trên máy bay. Anh ngơ ngác ngỡ ngàng bật ngửa không biết tại sao bản thân lại ở đây. Anh tháo dây an toàn chạy lên trước hỏi mình đang ở đâu, nhưng ai cũng quay mặt đi không thèm trả lời. Vì anh quá ồn ào nên đã bị hai anh bảo vệ vác về ghế. Huyên Min bất lực giận dỗi đá dép. Sau khi đến khu nghỉ dưỡng, Ha Won chuẩn bị áo nhóm cho mọi người nhưng ai cũng có vẻ hời hợt rồi bỏ về phòng. Jun Sung gọi điện báo cáo cho chủ tịch Kang nhưng ông bảo anh không cần báo cáo chi tiết như vậy, hãy nhân cơ hội này mà tranh thủ nghỉ ngơi. Vì không muốn từ bỏ bất cứ cơ hội nào để giúp ba anh em nhà báo có thể hiểu nhau hơn nên Ha Won đã dán từng tờ lịch trình vào phòng mỗi người. Sau đó cô đi tìm Huyên Min thì thấy anh đang nằm tắm nắng ở bể bơi. Cô biết anh vẫn đang giận cô vì đã khiến anh thành trò cười của mọi người mà còn bắt cóc anh đến đây. Ha Won đành nói xin lỗi nhưng Huyên Min đanh đá nào có chịu dễ dàng tha thứ cho cô. Anh chê cô là gái ế nên không biết nhìn người đã vậy, quan điểm về tình yêu của cô quá lạc hậu. Sau đó anh lấy cớ mình cần nghỉ ngơi rồi đuổi cô đi. Ha Won hậm hực bỏ đi vừa mắng anh là đồ trăng hoa suốt ngày chỉ biết ngủ. Sau khi Ha Won rời đi, Hye-ji mặc đồ bơi đi tới. Huyên Min tưởng Ha Won vẫn chưa đi định mở miệng đuổi thì thấy Hye-ji đang bơi dưới nước. Lên bờ, Hye-ji hỏi rằng anh có còn nhớ hồi nhỏ hai người thường hay bơi ở đây mà lúc nào anh cũng bơi chậm hơn cô. Huyên Min chỉ hời hợt đáp lại rằng anh không nhớ lắm. Thấy thế Hye-ji bèn rủ anh thi bơi cùng mình như lúc nhỏ. Huyên Min lấy cớ mình không mang đồ bơi rồi định xoay người bỏ đi. Đúng lúc ấy Hye-ji lại bị chuột rút, thấy vậy Huyên Min liền nhảy xuống bế cô lên bờ. Sau đó anh giúp cô xoa bóp bên chân bị chuột rút. Cô cảm ơn anh nhưng anh chỉ lạnh nhạt đáp lại rằng ai thì cũng sẽ làm vậy thôi, rồi sau đó đứng dậy bỏ đi. Bên này mẹ kế và con gái bà ta đang ủ mưu tính kế với nhau. Bọn họ cho rằng nếu Ha Won đi theo bố ruột thì sẽ rời khỏi biệt thự Han Eun. Bà ta nói rằng bao lâu nay đã tốn biết bao cơm áo gạo tiền để nuôi một đứa chẳng phải máu mủ của mình, vì thế bà quyết tâm tìm bố ruột của Ha Won để đòi lại số tiền đó. Lúc này Ha Won đang cho dê ăn, cô nói với chúng rằng xem ra chỉ có bọn mày chịu chơi với tao. Có nhiều bạn ăn chung thế này chắc mày vui lắm nhỉ. Ha Won bỗng nhớ khi cô còn nhỏ cô đã có một gia đình hạnh phúc biết bao. Cô nhớ lại khoảnh khắc cô cùng bố mẹ vui đùa ở khu cắm trại. Đã bao lâu cô không được cười đùa vui vẻ như vậy rồi. Ha Won tự trách bản thân đã tốn công vô ích lên kế hoạch, sau đó lạc quan cho rằng nếu không ai tham gia cùng cô thì cô sẽ tự làm. Khi cô đang cho ngựa ăn cà rốt thì Ji-un đi vào. Anh hỏi cô đây mà là trải nghiệm cưỡi ngựa à? Cô chỉ liếc anh một cái rồi đáp rằng với cô đây đã là cưỡi ngựa rồi. Sau đó Ji-un kéo cô đi cưỡi ngựa cùng nhưng cô liền sợ hãi từ chối vì cô chưa cưỡi ngựa bao giờ. Anh mỉa mai cô lên kế hoạch thì hay lắm nhưng đến lúc bảo thử thì lại không dám thử. Cuối cùng Ha Won miễn cưỡng đồng ý. Ji-un để cô ngồi đằng trước còn mình ngồi sau cầm dây cương. Anh bảo cô thả lỏng một chút, không chết được đâu, cô mà cũng biết sợ cơ đấy. Ha Won đáp đương nhiên rồi, vì đây là lần đầu tiên cô cưỡi ngựa mà. Sau đó hai người cùng nhau cưỡi trên lưng ngựa chạy men theo con đường nhỏ xinh đẹp. Trong lúc Seo đang chất vấn có phải Ja Jong đã gửi ảnh anh mặc đồ nữ cho Ha Won không, Jun Sung bỗng đi đến để đồ vào tay anh. Cậu kêu anh chuẩn bị cho bữa nướng tối nay đi, vì Jun Sung phải đi siêu thị mua đồ ăn mất tiêu rồi. Trình bày thì lên phường giải quyết nhé. Bên này Ha Won và Ji-un sau khi cưỡi ngựa thì cùng nhau đi bộ về. Đang đi Ha Won bỗng phát hiện cô đã bị rơi mất dây chuyền. Ha Won kêu Ji-un về trước còn cô sẽ quay lại tìm vì cô cho rằng có lẽ sợi dây chuyền đã bị rơi trong lúc cưỡi ngựa. Nhưng Ji-un không yên tâm nên đã chạy theo cô. Thấy cô hoảng hốt lần tìm kỹ càng, Ji-un liền hỏi sợi dây chuyền đó quan trọng làm sao. Ha Won không ngần ngại mà đáp sợi dây chuyền đó là di vật mẹ cô để lại.
Ji-un nói nếu anh có thể tìm được nó thì Ha-won nợ anh một điều ước có được không? Ha-won cười nói giao kèo kiểu gì vậy nhưng vẫn ngầm đồng ý. Lúc đó Ra Dong và Seo-u vừa chuẩn bị đồ nướng vừa nói chuyện với nhau. Anh hỏi cô ngoài Ha-won thì cô không gửi mấy bức ảnh đó cho ai đúng không? Ra Dong xác nhận cô chỉ cho mình Ha-won xem mấy bức ảnh đó. Seo-u cũng cạn lời anh thăm dò có phải hai người rất thân với nhau không? Ra Dong đáp hai người chơi thân với nhau và cô biết rất rõ mọi chuyện về Ha-won. Nhà Ha-won không phải kiểu nghèo sắc nghèo sơ nhưng mẹ kế không bao giờ cho cô tiền còn chị kế lúc nào cũng lợi dụng cô. Còn bố cô thì đi làm xa suốt nên không mấy khi ở nhà. Chuyện quá đáng nhất là chỉ vì chị kế muốn có phòng riêng mà mẹ kế đã đuổi Ha-won ra ban công ngủ. Nghe vậy Seo-u bất bình ném xiên thịt xuống đất. Lập tức nhận thức được hành động của mình có hơi quá kích, Seo-u vội nhặt xiên thịt lên và giả vờ bình tĩnh. Seo-u lại thăm dò từ trước đến nay Ha-won đã hẹn hò bao giờ chưa nhưng Ra Dong khẳng định Ha-won chưa từng hẹn hò. Cô chưa từng có một mảnh tình vắt vai, thậm chí mẫu hình lý tưởng cũng không có bởi cuộc sống của cô đã đủ khó khăn rồi. Sau đó Ra Dong hỏi ngược lại anh có vẻ quan tâm Ha-won quá nhỉ? Seo-u đành lấy lý do hai người là người cùng một nhà nên quan tâm nhau. Lúc này Ha-won và Ji-un vẫn chưa tìm được sợi dây chuyền. Nhìn anh vất vả vì mình như vậy cô chỉ có thể nói xin lỗi. Cô hỏi anh đến đây tất cả là vì Heji thôi phải không? Ji-un không trực tiếp trả lời cô mà hỏi vặn lại rằng ai đã lợi dụng việc đó. Cô kể lại cho anh nghe khi cô rời khỏi biệt thự Han-eun, Heji đã cho cô ở nhờ một đêm. Vì rất biết ơn Heji nên Ha-won đã rủ cô ấy đi cùng. Đó cũng là lần đầu tiên cô được ngủ lại nhà người khác. Cô cảm giác cả hai đã thực sự trở thành bạn bè nên đã rủ Heji đi du lịch cùng chứ không phải vì nhiệm vụ chủ tịch Kang giao. Ji-un nghe vậy liền khen cô làm tốt lắm, sau đó quay người đi. Không ngờ đúng lúc này anh lại nhìn thấy sợi dây chuyền của Ha-won. Anh lại quay người lại bảo Ha-won nghĩ điều kiện nếu anh tìm thấy sợi dây chuyền. Cuối cùng cô đành phải thỏa hiệp sẽ thực hiện một điều ước của anh. Ji-un đắc ý đem sợi dây chuyền thả xuống trước mặt Ha-won. Ha-won vô tư vui vẻ nhào vào lòng ôm Ji-un. Sau khi phát hiện bản thân quá lố cô bèn buông ra rồi nói cảm ơn anh. Cô cũng nói cho anh biết đó là kỷ vật duy nhất của mẹ cô. Cô nghĩ đây là đồ vật rất quan trọng với mẹ vì trước khi lâm chung bà vẫn nắm chặt lấy nó. Tâm sự xong hai người cùng nhau trở về. Lúc này Heji lên phòng của Huyên Min, cô cầm đồ ướt lên và nghĩ anh không có gì để thay. Đang định mang đi giặt thì Huyên Min bước ra giật lại hỏi cô đang làm gì. Heji khuyên anh mượn quần áo của Ji-un nhưng anh tỏ vẻ khinh bỉ nói nếu cô đến đây vì Ji-un thì đi mà chơi với anh ta. Heji vội nói rằng cô đến đây chỉ vì anh. 10 năm rồi hai người mới cùng nhau quay lại đây mà anh không có cảm giác gì sao? Huyên Min nói rằng việc này chẳng có ý nghĩa gì cả rồi định quay người bỏ đi. Heji lại nói lúc nãy cô đã ra xem nó vẫn còn ở đó không thay đổi gì cả. Đó là băng ghế anh đã khắc tên mình lên rồi nói yêu cô. Heji bảo anh thật sự chẳng thay đổi gì cả. Nghe vậy Huyên Min quay lại nói đúng thế vậy nên cô hãy thôi đi. Nghe thế Heji chỉ đành buồn bã rời đi. Khi Ji-un và Ha-won quay về nhìn thấy Heji một mình đứng trên cầu. Biết hai người họ có chuyện muốn nói với nhau nên Ha-won nhanh trí rời đi trước. Trong lúc Ha-won đang tắm, Ji-un vào tìm điện thoại mình để quên. Anh tưởng người bên trong là Huyên Min nên đã vô tư mở cửa ra. Nhưng chưa kịp nhìn đã bị Ha-won chọi cục xà bông vào mặt. Anh hét lên làm gì vậy nhưng khi nghe thấy tiếng của Ha-won anh giật mình nói xin lỗi rồi bịt miệng chạy ra ngoài. Lúc Ji-un đang đi lại trước cửa phòng tắm thì Ha-won mở cửa bước ra, hai người nhìn nhau ngượng ngùng. Anh giải thích do cửa hỏng nên anh đứng canh không cho ai vào, sau đó hai người cùng rời đi. Sau khi về phòng Ha-won cứ đi lại không biết làm thế nào. Cô bạn thân bước vào hỏi cô nóng sao, tắm xong mà uống sữa là tuyệt vời lắm ấy. Vì để bạn thân không nhận ra sự khác thường của mình, Ha-won vội vàng cảm ơn rồi chạy ra ngoài tìm sữa. Cô đi vội đến nỗi chưa kịp nghe hết câu nắp vàng mới là sữa nên đã uống nhầm. Tối đó khi Jun Sung và Seo-u đang chuẩn bị đồ nướng thì Ha-won chạy ra làm đủ trò con bò. Jun Sung thấy cô có biểu hiện lạ liền ngạc nhiên hỏi cô không được khỏe sao. Ha-won thản nhiên trả lời đúng vậy, cô đang cảm thấy rất tệ. Cuối cùng mọi người cũng nhận ra cô đang say rượu do uống nhầm cả bình rượu. Ha-won trách mọi người không ai chịu chơi cùng cô nên cô đành phải lủi thủi chơi một mình. Được đi du lịch cùng bạn bè là ước mơ của cô. Cô đã rất mong chờ chuyến đi này nhưng không một ai chịu chơi cùng cô. Ai nấy đều cảm thấy buồn cười khi thấy Seo-u đang cãi nhau với một con ma men. Sau đó cô bắt tất cả mọi người mặc đồ do mình chuẩn bị rồi chơi trò chơi khiến ai cũng cảm thấy bất lực. Nhờ có Ha-won mà tối đó mọi người đều cảm thấy rất vui khi được là chính mình. Anh thư ký Jun Sung cũng vì mấy ngụm rượu mà sau khi gọi tên cô liền lăn ra bất tỉnh nhân sự. Ji-un sau khi say rượu cũng quay sang nói yêu Huyên Min khiến anh nổi da gà. Jun Sung nôn đầy người của Seo-u khiến Huyên Min nhìn thấy mà bỏ chạy thật nhanh. Sau khi được đưa về phòng anh vẫn nói mớ ngồi bật dậy, sau đó lại nằm xuống ngủ thiếp đi. Huyên Min đang ngồi ở vườn hoa hóng gió thì Heji đi tới. Anh định đứng dậy bỏ đi thì cô bảo hãy ngồi lại một chút. Heji cũng ngồi xuống cạnh anh rồi mở lời cảm ơn anh vì lúc sáng đã cứu mình. Huyên Min đanh đá nói nếu là ai thì anh cũng làm như vậy thôi. Heji nói lần sau cô sẽ khởi động kỹ hơn. Sau đó cô hỏi anh có nhớ vì dòng chữ khắc trên ghế mà anh cô hay trêu bọn họ là đồ trẻ con không. Hai người cùng nhau ngồi tâm sự chuyện cũ và nhớ lại chuyện lúc nhỏ. Bỗng dưng Heji ngồi sát lại gần Huyên Min và hôn anh. Huyên Min đang đắm chìm vào nụ hôn bỗng dưng đứng dậy. Heji nói nếu Huyên Min không nhớ gì thì cô sẽ thích người khác nhưng anh lạnh nhạt đáp anh không quan tâm. Ji-un đang say ngoác cần câu nhưng vẫn luôn miệng nói yêu Ha-won lại còn bắn tim nữa nhưng cô chỉ bảo anh biến đi. Nghe vậy Ji-un càng nói to hơn nhưng Ha-won vẫn một mực bảo anh mau biến đi.
Đến lần thứ 3 Ji-un hét lên rằng tôi yêu cô, lúc này Ha-won mới ngồi dậy hỏi lại thật sao. Sau đó hai con ma men ngồi cười với nhau. Ji-un hôn lên môi Ha-won, sau đó giật lấy ly rượu trên tay cô nốc cạn đã vậy còn làm đổ cả giá áo. Uống xong liền kéo mặt Ha-won lại gần hôn thêm một cái nữa. Xong xuôi anh liền hỏi lại rằng có phải Ha-won vừa hôn anh không, rồi lại tiếp tục hôn lên môi cô. Sáng hôm sau Ha-won bất giác tỉnh dậy. Trong giấc mơ cô mơ thấy mình và Ji-un hai người đã hôn nhau thắm thiết. Bước ra khỏi cửa vẫn đang trong cơn ngơ vì hôm qua say rượu thì cô bỗng nhiên thấy ông báo đời Ji-un đang nằm ở ngay trước cửa phòng ngủ ngon lành. Nhìn thấy anh trong đầu cô bất giác nhớ ra cảnh hôm qua hai người cùng uống rượu vang cho đến khi say khướt rồi vồ lấy nhau. Ha-won xấu hổ không biết chui mặt vào đâu lặng lẽ chạy đi. Vào đến phòng tắm cô nhảy cẫng lên như con loang quang, nhưng sau đó cô tự mình bất cẩn dẫm vào bánh xà phòng. Kết quả bị ngã đập đầu nằm bất động trong sàn gỗ phòng tắm. Tất cả mọi người đang mỗi người một nơi bỗng nghe thấy tiếng hét thất thanh của Ha-won liền vội vàng chạy tới. Anh thư ký vội đưa cô tới bệnh viện cấp cứu, nhưng thật may sau khi khám xét bác sĩ đi ra thông báo cô chỉ bị chấn thương não nhẹ. Cô sẽ mau chóng tỉnh lại, chỉ có điều giờ cô đang ngủ rất say. Sau đó anh quản gia gọi điện báo tin Ha-won vẫn ổn, không có vấn đề gì nghiêm trọng cho ba ông báo đời ở nhà. Quản gia nói anh sẽ đưa Ha-won về Seoul an toàn nên các cậu hãy tự giác quay về biệt thự Han-eun. Sau khi nghe thấy vậy, Seo-u đã báo cho các ông anh họ là hãy mau chóng thu dọn quần áo rồi cùng nhau về lại Seoul. Lúc này nữ chính Ha-won ngố tàu của chúng ta đã mơ mơ màng màng tỉnh dậy sau cơn mê. Mới mở mắt ra cô đã hỏi y tá hôm nay là ngày bao nhiêu rồi. Khi nghe y tá nói hôm nay mới là ngày 15 thôi, Ha-won trợn tròn mắt bật dậy ngẩn ngơ nói rằng tại sao chứ vẫn chưa trôi qua một ngày cơ à. Sau đó cô bạn thân Ra Jong thấy Ha-won đã tỉnh lại ngay lập tức chạy vào. Nhưng công chúa lọ lem Ha-won vẫn ca hát khăng khăng với ý tưởng khi người ta ngất thì họ sẽ mất trí nhớ tạm thời của mình. Khi về tới biệt thự Han-eun, Ha-won hai tay chống hai cái nặng vì mu bàn chân của cô đã bị gãy do cú ngã trong nhà tắm. Vừa về đến cửa mọi người đều chạy ra nghênh đón. Ha-won nhìn thấy Ji-un liền nhớ chuyện đêm qua cô và anh hôn nhau thắm thiết. Ha-won xấu hổ không biết giấu mặt đi đâu bèn vứt hai cái nặng rồi nhảy lò cò thật nhanh về phòng. Bên này bác sĩ báo cho Jun Sung biết tin bệnh xơ gan của chủ tịch càng ngày càng nặng hơn. Nếu không được cấy ghép thì gan của chủ tịch sẽ sớm hỏng hoàn toàn. Lựa chọn duy nhất bây giờ là phải cấy ghép gan mới. Tối đến khi đi dạo ngoài trời, mỹ nhân Heji lại hỏi dò Ji-un rằng giữa anh và Ha-won có chuyện gì à. Từ lúc ở biệt thự Han-eun cô cảm thấy hai người có vẻ đang ngại ngùng với nhau. Cô cho rằng Ha-won đang cố ý tránh mặt Ji-un. Ji-un ngửi thấy mùi xấu hổ liền lắp bắp biện minh. Chắc là Ha-won thấy xấu hổ vì chuyện vấp ngã thôi chứ hai người không hề có chuyện gì cả. Bây giờ chân Ha-won đang bị bó bột nên cô được tất cả mọi người quan tâm chăm sóc. Đến cả mấy ông công tử báo đời thường ngày chỉ biết làm biếng mà nay mỗi người một việc thay nhau chăm cô. Anh chàng mê gái Huyên Min thấy tủ đồ của Ha-won không có gì để mặc bèn xách mông lên đi mua cho cô. Còn anh chàng nghệ sĩ Seo-u chạy vào bếp đẩy hẳn một bàn đồ ăn to đùng vào tận phòng cho Ha-won bồi bổ. Thậm chí khi thấy cô ăn ít hơn mọi ngày, anh còn hoảng hốt cẩn thận hỏi han nắn bóp từng bộ phận xem cô có bị thương ở đâu nữa không. Anh thấy hôm nay Ha-won có biểu hiện chán ăn nên cô rất khác Ha-won mọi ngày. Cô thấy thế bèn cười tươi vì cảm động. Bên này Jun Sung đang ngồi trao đổi với bác sĩ. Bác sĩ nói với tình hình hiện tại chủ tịch Kang phải chờ ít nhất là 2 tới 3 năm. Tuy nhiên nếu người thân chịu hiến gan thì lịch mổ của ông sẽ được đẩy lên. Nhưng chủ tịch Kang lại căn dặn anh phải giữ kín chuyện này với gia đình ông bằng mọi giá. Đêm đến Ji-un cũng vì nụ hôn với Ha-won mà ngồi cười ngẩn tò te suốt cả buổi. Khi anh đi qua phòng cô ngó vào lại không thấy Ha-won đâu. Cứ như theo bản năng anh linh cảm rằng có chuyện gì đó không ổn liền chạy ngay vào. Vừa vào tới nơi đã thấy Ha-won đang nằm chồng ngược chân lên trời trong phòng tắm. Do cô đang bó bột ở chân nên việc để nó ngấm nước là không thể được, thế nên cô đành tự mình buộc túi ni lông vào chân rồi tự gội đầu. Ji-un thấy bộ dạng của Ha-won bây giờ vừa đáng thương vừa tấu hài nên anh đã ra tay giúp cô gội đầu. Ji-un tự hào nói rằng ngoài tôi ra thì không có ai làm thế này cho cô đâu cô bé ngốc ạ. Còn mối quan hệ của Heji và Huyên Min lúc này càng ngày càng tồi tệ. Ngay giây phút đó ở ngoài sảnh lớn dưới sự chứng kiến của Ji-un, cô nói luôn với ông báo đời Huyên Min: từ bây giờ tôi sẽ không rơi nước mắt vì Huyên Min nữa, tôi cũng muốn từ bỏ cậu ta, vì thế Ji-un à, cậu sẽ đón nhận tôi chứ? Đúng lúc đó Ha-won vô tình nghe được những lời này, cô không biết làm gì ngoài việc đứng yên tại chỗ. Huyên Min bỏ về phòng của mình, còn Ji-un có vẻ đang do dự. Heji bảo anh không cần trả lời mình vội, sau đó chúc ngủ ngon rồi trở về phòng. Ha-won đi ra trả lại anh chiếc đồng hồ, thuận miệng trêu rằng chắc đêm nay anh sẽ mất ngủ nhỉ vì anh rất thích Heji mà. Cô hỏi rằng có phải hai người sẽ hẹn hò không, sau đó chúc ngủ ngon rồi cũng trở về phòng. Ji-un về phòng trằn trọc nghĩ tới những lời Heji nói và nhớ đến lần đầu tiên gặp cô. Khi anh mới chuyển đến anh thấy Heji đang ngồi khóc một mình trong biệt thự Han-eun. Nhìn cô khóc như vậy anh lại nhớ đến mẹ mình cũng đã từng đau lòng như thế, sau đó anh ngủ quên ở bên ngoài. Heji thấy vậy bèn khoác áo cho. Có lẽ vì vậy mà anh nảy sinh lòng yêu thích đối với cô gái dịu dàng đó. Kết thúc hồi tưởng, Ji-un đắp chăn đi ngủ. Hôm sau Ha-won lên mạng tìm hiểu cách làm sao để biết người đó đang thích mình. Có người bình luận rằng người đó sẽ không bao giờ cáu giận với cô cho dù có bất kỳ chuyện gì xảy ra, bởi con trai sẽ không bao giờ nổi nóng với người họ yêu. Thấy vậy cô bèn làm thử. Thấy Ji-un đi qua, Ha-won cầm quyển sách ném vào đầu anh rồi nói mình bị tuột tay không cố tình. Ji-un thấy vậy cũng chỉ ôm đầu bỏ đi. Sau đó lúc anh đang cầm cốc nước cam chuẩn bị uống thì Ha-won cố tình huých một cái khiến nước cam đổ đầy người anh. Anh không biết cô đang làm cái gì nhưng thấy cô xin lỗi anh đành cho qua. Cuối cùng cô đến nơi ở bí mật của anh, lục tung hết đồ đạc chăn chiếu.
Lúc Ji-un quay lại thì thấy phòng mình đã như một bãi chiến trường, bèn nổi điên lên phòng tìm Ha-won. Lúc này cô vẫn ngây thơ hỏi lại rằng tôi làm gì cơ, sao anh lại đối xử không tốt với người đang ốm đau chứ? Lúc này anh đang tức điên nhưng không biết làm gì, chỉ đành bảo nếu cô nhàn rỗi quá thì đi ngủ đi. Sau đó định ra ngoài thì bị Ha-won ném cái gối vào người. Anh đang định quay lại nổi quạo thì cô hỏi dù sao anh cũng đâu có quan tâm tôi đau hay không. Anh chưa từng lo lắng cho tôi, cũng chẳng mua gì cho tôi ăn. Nghe thế anh chỉ im lặng, sau đó hỏi cô là trẻ con à, đừng gây phiền phức nữa, rồi bỏ ra ngoài để lại Ha-won ấm ức trong phòng. Sau khi Hae-ji gặp Ji-un, cô hỏi anh không có ý kiến gì về chuyện hôm trước sao? Động tác của Ji-un bỗng chốc dừng lại, anh quay sang đáp lại rằng những gì cậu nói hôm đó là thật lòng sao? Hae-ji bảo đúng vậy, tôi thật lòng đó. Trên đường về anh nhớ lại những gì Hae-ji đã nói. Đang ngẩn ngơ suy nghĩ bỗng thấy một cửa hàng bán bánh mì, anh nhớ đến Ha-won liền xuống xe mua về cho cô. Vừa vào cửa Ji-un đã đụng độ tên ngố Huyên Min. Huyên Min hỏi anh hẹn hò vui chứ, lúc nào cũng quanh quẩn bên Hae-ji một cách thảm hại mà lại hiệu quả nhỉ? Ji-un liền đáp lại rằng giờ Hae-ji muốn hẹn hò với tôi nên cậu cảm thấy tiếc à? Chiều nay cậu tìm Hae-ji có việc gì mau nói đi, tôi sẽ trả lời thay cô ấy. Thấy Huyên Min nắm cổ áo mình, anh lại nói tiếp. Phản ứng của cậu cho tôi thấy rõ một điều rằng cậu hối hận rồi chứ gì, trước khi càng hối hận hơn, sao không đi mà níu kéo cô ấy. Sau khi đấu võ miệng với tên ngố kia xong, Ji-un bỏ vào trong bếp tìm Ha-won và đưa cho cô bánh mình đã mua. Vừa đi được mấy bước anh quay lại nói tôi đã mua đồ cho cô rồi đấy nhé, sau này đừng ca thán với tôi nữa, rồi vui vẻ đi về phòng. Ha-won vui mừng vừa ăn vừa uống sữa và nghe nhạc. Không khí lúc này thật thích hợp để ngủ một giấc đến sáng hôm sau. Lúc này Huyên Min đang buồn bã ngồi uống rượu một mình ở quầy bar thì có một người phụ nữ tiến đến bắt chuyện làm quen. Cô ta hỏi Huyên Min tại sao uống rượu một mình mà uống nhiều vậy. Huyên Min nhìn cũng không thèm nhìn, chỉ mở miệng vu vơ nói em có nghĩ mình thích ai khác ngoài anh không? Huyên Min đang ngồi nói chuyện một mình nhưng bà cô bên cạnh cứ tưởng anh đang nói chuyện với mình nên cũng mở miệng đáp lời, sau đó dính sát vào người anh. Sáng hôm sau lúc Ha-won đến bệnh viện kiểm tra lại cái chân bị gãy thì Jun Sung bên cạnh dặn dò đủ điều nào là phải cẩn thận, rồi nhớ báo cáo tình hình chiếc chân của cô cho anh. Vì ông chú thư ký đó nói nhiều quá nên cô đành phải tìm Ji-un bảo anh đưa mình đi. Nghe thế Ji-un khó hiểu hỏi lại giờ đây anh còn phải hộ tống cô đi viện nữa cơ à? Ha-won thản nhiên đáp lại chú Jun Sung thì bận, còn Seo-u thì đi chụp ảnh Huyên Min thì không thấy đâu nên cô mới nhờ anh. Nhưng Ji-un vẫn nhất quyết nói anh không đi. Ha-won lại dùng khổ nhục kế cô, hỏi anh lẽ nào cô phải lê cái chân đau này đi xe buýt hay tàu điện ngầm sao? Khuôn mặt cô lúc này tỏ ra vô cùng đáng thương nhưng nói đến rát họng Ji-un vẫn không đồng ý. Bên này Jun Sung đang đưa phu nhân chủ tịch đi gặp một người. Có nằm mơ anh cũng không ngờ phu nhân vậy mà lại dẫn anh đi xem mắt. Nhưng Jun Sung chỉ xin lỗi rồi bỏ đi. Phu nhân chạy theo sau hỏi anh đang làm cái gì vậy. Jun Sung cáu nhặng lên quát câu này phải là anh hỏi bà mới đúng chứ, tại sao lại phải làm những chuyện này cơ chứ. Hóa ra phu nhân chính là mẹ ruột của Jun Sung. Phu nhân nói mong ước của mẹ là thấy con lấy được một tiểu thư danh giá và sống một cuộc đời viên mãn. Jun Sung quay sang hỏi mẹ vì vậy nên bà mới lợi dụng chủ tịch sao? Mẹ anh không ngần ngại mà thừa nhận đã vậy, còn nói bà làm như vậy thì có gì sai. Nhưng Jun Sung chỉ nhàn nhạt nói bà đừng lấy anh ra làm cái cớ, anh sẽ coi như chưa từng có chuyện gì, giống như lời hứa năm xưa. Bà nhớ lại lúc chủ tịch Kang nói sẽ giới thiệu một người tín nhiệm cho bà, nhưng không ngờ người đó lại là Jun Sung, đứa con trai bà đã bỏ rơi 12 năm trước. Bà hy vọng Jun Sung hãy giả vờ như không quen biết mình vì bà muốn sống như một người phụ nữ không vướng bận suốt quãng đời còn lại. Nghe xong Jun Sung cảm thấy rất đau lòng, nước mắt anh lăn dài trên má nhưng anh không nói lời nào mà chỉ im lặng chịu đựng. Ha-won vừa ra tới cửa đã thấy Ji-un đứng đợi từ lâu, cô vui vẻ chống nạng đi tới chỗ anh. Ji-un đang định lên xe thì Ha-won nhờ anh mở cửa xe giúp mình, sau đó hai người cùng đến bệnh viện. Đến nơi bác sĩ nói rằng cô đã hồi phục rồi khiến cô có chút không vui. Ngoảnh lại nhìn Ji-un thì thấy anh đang cười đều với mình. Ha-won cố ra hiệu với bác sĩ nhưng ông không hiểu nên vẫn khăng khăng chân cô đã khỏi rồi. Ji-un nghe thế thì ném cái nạng của cô xuống rồi đi ra ngoài. Anh rất bực bội vì đã nhầm tưởng một người khỏe mạnh là người bệnh tật ốm yếu, vì thế anh bảo cô tự đi về nhà. Chân cô đã khỏi rồi nên chẳng có lý do gì để tôi đưa cô về nữa. Ha-won hỏi anh vì chuyện này mà anh khó chịu đến như vậy à? Đến bệnh viện cùng cô khiến anh chán ghét đến như vậy sao? Thấy thái độ căng thẳng của cô, anh vội bảo mình chỉ nói đùa thôi nhưng cô không nghe mà bỏ đi mất. Ji-un lái xe đi tìm Ha-won. Anh không ngờ cô lại nổi giận với câu nói đùa của anh, đã vậy cô còn để quên túi trên xe của anh. Đang đi thì thấy Ha-won đi bộ dọc đường, Ji-un bèn dừng xe lại bảo cô lên xe. Ha-won rất vui nhưng lại giả vờ giận dỗi mà quay đi. Tôi tưởng anh muốn tôi đi tự mình bắt xe buýt hay tàu điện ngầm về nhà cơ mà anh còn ở đây làm gì? Ji-un buồn cười vì thái độ của cô nhưng vẫn muốn trêu. Anh hỏi cô có tiền không, sau đó giơ túi xách lên vẫy vẫy. Cuối cùng Ji-un phải xuống xe mở cửa và dỗ dành thì Ha-won mới chịu lên xe. Anh đưa cô đi dạo quanh con đường. Không khí mát mẻ, khung cảnh đẹp đẽ khiến cô vui vẻ đưa tay ra đón gió. Bên này tên ngố Huyên Min đang đi chơi bia cùng bạn bè của mình. Ai cũng thắc mắc tại sao tên này bỗng dưng lại hiếu thắng như thế. Bỗng dưng điện thoại đổ chuông là Hae-ji nhưng anh không thèm nghe mà bảo bạn mình tắt đi. Bên này đôi chim Ji Ha-won và Ji-un đang vui đùa nói chuyện trên đỉnh núi rất hạnh phúc. Đột nhiên Ji-un nhận được một cuộc điện thoại của Hae-ji, cô nói rằng bây giờ cô rất cần anh nên hãy nhanh đến đây với cô đi. Nghe xong thái độ của anh quay ngoắt 180 độ, anh kêu Ha-won phải về gấp vì anh có việc bận. Anh viện cớ để tới chỗ Hae-ji. Đúng là bọn đàn ông thật đáng ghét mà. Ha-won ngồi trên xe cũng hiểu ra được câu chuyện.
Cô buồn bã tự ái nói với Ji-un hãy cho tôi xuống đây luôn đi và hãy đến chỗ Hae-ji nhanh lên không sao đâu tôi ổn mà. Nhưng thực chất Ha-won của chúng ta cũng không hề ổn luôn. Sau khi xuống xe cô thở một hơi thật dài sau đó tủi thân bắt xe buýt về nhà. Ngồi trên xe lúc này cảm xúc của cô rất lẫn lộn nước mắt cứ thế rơi. Thật sự tôi rất thương công chúa Ha-won của chúng ta. Còn ông Ji-un đều giả lúc này cũng đã đến gặp được mỹ nhân Hae-ji. Hae-ji khóc lóc than vãn là có người ở tòa án đến nhà cô và hiện tại căn nhà đã bị đem đi bán đấu giá rồi bố cô còn bị bên công tố bắt đi thẩm vấn nữa. Bây giờ cô không biết phải làm gì cả. Sau đó cô tỏ vẻ yếu đuối ôm chầm lấy Ji-un để nhận được sự thương cảm. Lúc này Huyên Min ở nhà đang chơi game cũng nhận được tin công ty xây dựng Jungsin đã phá sản. Đó là công ty của bố Hae-ji. Anh hốt hoảng đang định chạy ra ngoài thì bất ngờ gặp Ha-won đi về đến cửa. Hai người đang lúng túng tranh cãi qua lại thì bất ngờ Ha-won lái xe chở Hae-ji về và nói rằng từ giờ cô ấy sẽ tạm thời ở lại đây với chúng ta. Với vẻ mặt của Hae-ji lúc này chắc trong thâm tâm của cô cũng mang một dã tâm lớn đó là được làm phu nhân của tập đoàn Kang. Sau đó Ha-won bất đắc dĩ đưa Hae-ji tới ở cùng phòng. Nhưng Hae-ji lại vô duyên tâm sự với Ha-won rằng cô rất vui vì lúc nào cũng có Ji-un ở bên cạnh. Lúc nãy chỉ có một mình cô cảm thấy rất sợ may mà Ji-un tới kịp thời. Mỗi khi có biến cố người đến bên cô đầu tiên lúc nào cũng là Ji-un. Hae-ji nói cho vui mồm thôi ai ngờ những lời nói đó lại làm tổn thương trái tim Ha-won. Trong lúc Ha-won đang trải lại ga giường thì tên đều giả Ji-un đi vào ngơ ngơ hỏi thăm cô. Cô về nhà từ lúc nào thế cô đi xe buýt à có bị tắc đường không? Tôi chỉ tò mò muốn biết là cô có về nhà an toàn không thôi. Ha-won nghe thấy những câu hỏi ngốc nghếch đó liền tức giận quay ra quạc vào mặt anh một trận. Tất nhiên là tôi an toàn rồi cho nên tôi mới đứng đây được chứ cái tên này. Sau đó anh còn dở hơi hơn khi nhờ Ha-won thay anh chăm sóc Hae-ji. Thật là muốn phát điên lên mà phải tôi là tôi chạy lại đá vào mồm mấy phát rồi đấy. Lúc nào cũng chỉ quan tâm đến Hae-ji mà không thèm nghĩ tới cảm xúc của công chúa lọ lem nhà chúng ta. Sáng hôm sau khi tỉnh dậy Ha-won rất ngạc nhiên thắc mắc với dì giúp việc rằng không biết tại sao hôm nay căn biệt thự lại yên ắng đến thế nhỉ. Dì giúp việc nói rằng buổi sáng đầu tiên sau khi cô Hae-ji chuyển tới đây mọi thứ đều như đảo lộn. Đầu tiên là cậu út Seo-u, sáng ra đã ngáp ngủ bước ra khỏi phòng với bộ dạng lụm thụm chẳng được chỉnh chu gọn gàng đẹp trai giống như ở các buổi diễn thường ngày. Mọi hôm thì không sao đâu nhưng hôm nay lại có thêm mỹ nhân Hae-ji. Còn tên hám gái Huyên Min thì gặp một sự cố khác. Khi dì giúp việc đang dọn dẹp ở phòng khách lại giơ ngay chiếc quần xịp màu hường của Huyên Min lên hỏi đây có phải quần của cậu chủ không khiến cho Huyên Min xấu hổ không biết giấu mặt đi đâu. Thiệt tình mà. Sau khi Ji-un tập thể dục chạy quanh căn biệt thự Han Eun xong Hae-ji nhiệt tình chạy lại chăm lo như một cặp tình nhân mới cưới. Dì giúp việc đứng sau chứng kiến toàn bộ mọi chuyện thì ngạc nhiên đến há hốc mồm. Thực sự quá nực cười mà. Sao căn biệt thự này lại thay đổi chóng mặt như vậy chứ? Mà tất cả cũng chỉ vì một cô gái thật quá là kinh ngạc mà. Ha-won giải thích với dì giúp việc thì hồi mà cháu mới đến cũng như thế mà. Khi cháu dọn vào sống với 3 người con trai họ cũng giữ khoảng cách với cháu đó thôi. Nhưng lúc đó không giống như bây giờ đâu. Trước hay sau khi cháu đến đây các cậu chủ vẫn không hề thay đổi như này mà. Nhưng dù sao bây giờ cô mới biết cậu chủ Ji-un đối với phụ nữ cũng vô cùng nhẹ nhàng đó. Cũng phải thôi cô Park Hae-ji trông xinh đẹp thế cơ mà cô ấy xinh như búp bê vậy. Nhưng lại có người bị bắt gặp với bộ dạng vừa ngủ dậy người thì bị nhìn thấy quần lót khi đứng trước Hae-ji. Chắc các công tử thấy xấu hổ lắm đây ha ha ha. Sau khi về phòng Ha-won tức giận hét lớn lên rằng đàn ông các anh ai cũng như nhau chỉ biết quan tâm tới gương mặt và thân hình của phụ nữ. Bỗng dưng Ha-won nhìn thấy trên bàn đặt cuốn sách có tiêu đề Nữ hoàng và sức hút, trong đó ghi sức hút riêng của bạn sẽ thu hút người đã được số phận định đoạt cho bản thân bạn. Sau khi đọc xong cô nhìn vào tấm gương ngắm nghía kỹ khuôn mặt mình. Ha-won tự tin nói đúng thế mình cũng có sức hút riêng của bản thân mà rồi chạy ngay sang bàn trang điểm. Lần đầu tiên cô động đến những thứ phụ kiện như bông tai hay bờm tóc. Không những thế cô còn cố gắng thay đổi phong cách ăn mặc của mình bằng rất nhiều bộ quần áo. Trang điểm xong xuôi cô bước ra khỏi phòng với một bộ váy lộng lẫy khiến cho cậu út Seo-u ngạc nhiên đến mức làm rơi luôn chiếc điều khiển tivi đang cầm trên tay. Chỉ vì hôm nay Ha-won quá xinh đẹp rất khác so với mọi khi ông em này thấy vậy liền hào hứng gọi to các anh ra chiêm ngưỡng cùng. Cô công chúa Ha-won lần đầu được tự mặc đẹp ngại ngùng chạy vút vào trong phòng. Còn anh chàng Ji-un lúc này đứng trong nhà kho suy nghĩ về những lần Ha-won tránh mặt và giận dỗi anh. Anh đoán ngay được cô nàng ấy vẫn đang giận mình. Trong lúc đó Hae-ji đến sở cảnh sát để xin vào gặp bố một lát nhưng chú cảnh sát trưởng không đồng ý và mời cô về. Thấy Hae-ji buồn bã ủ rũ cả ngày công tử Huyên Min đã tận dụng hết tất cả các mối quan hệ của anh để giúp bố Hae-ji xử lý vụ tham nhũng này. Bố của bạn anh là cấp trên của ông thẩm phán vụ án của bố Hae-ji nên có thể nói đỡ giúp bố cô. Sau khi về nhà Huyên Min liền đưa Hae-ji bức thư bố cô viết cho cô khi ngồi trong tù. Hae-ji rất ngạc nhiên nhưng có gì mà anh chàng này không làm được chứ? Không cần phải cảm ơn tôi đâu nhưng tôi làm việc này vì lần trước cậu gọi điện thoại mà tôi không nghe được nên tôi thấy áy náy thôi. Tưởng rằng như vậy Hae-ji sẽ vui nhưng cô lại nói thẳng thừng rằng lần sau anh không cần làm như vậy cô không được thoải mái khi được anh giúp. Sau đó Hae-ji buồn bã bỏ đi mặc cho Huyên Min đang định đưa cho cô một món quà. Thế là anh đành phải chạy vào phòng Ji-un nhờ anh ta đưa Hae-ji đến chỗ lấy quà. Sáng hôm sau khi đến chỗ đó Hae-ji vô cùng vui mừng vì trong đó toàn là những thứ tuyệt vời ý nghĩa nhất cuộc đời cô. Đó chính là những dụng cụ may đo của một nhà thiết kế thời trang. Hae-ji thì mừng rỡ còn Ji-un thì ngại ngùng không biết có nên nói cho cô biết sự thật không. Sau khi về nhà Ji-un ngay lập tức vào phòng Huyên Min nói anh đã làm đúng như những gì Huyên Min dặn dò. Nhưng anh không hiểu tại sao Huyên Min không trực tiếp tặng Hae-ji. Sau đó anh nói lần sau anh sẽ không giúp Huyên Min làm những việc như vậy nữa.
Tuy nhiên Huyên Min còn phải nhờ Ji-un chăm sóc cho Hye-ji nhiều lắm, tại vì Ji-un không có lý do gì để từ chối, còn Huyên Min thì lại không có tư cách gì cả. Huyên Min chỉ giỏi làm tổn thương Hye-ji nhưng không biết làm sao để an ủi cô. Ha-won đang một mình lững thững dạo chơi quanh căn biệt thự Han-eun. Vừa đi cô vừa lẩm bẩm vu vơ rằng tôi mong hai người sẽ có một mối quan hệ tuyệt vời. Ji-un bất ngờ hiện ra như một ông bụt, hỏi hình như Ha-won đang ghen vì anh quan tâm Hye-ji đúng không? Sau đó anh xin lỗi cô vì đã bỏ cô lại một mình. Cuối cùng anh hẹn cô hôm nào hai người lại cùng nhau đi hóng gió tiếp. Ha-won nghe thấy thế ngại ngùng đỏ mặt giả vờ làm giá, nhưng trong lòng cô bây giờ thì vui mừng hạnh phúc biết bao. Lúc về phòng, Hye-ji tuyên bố cho Ha-won biết cô muốn bắt đầu một mối quan hệ mới với Ji-un. Ha-won nghe thấy chỉ biết đứng hình 5 giây và thật sự sốc hoàn toàn. Tiếp theo có một chuyện vui cho các quý vị đây, ha ha. Khi phu nhân của chủ tịch Kang tới quán mụ dì ghẻ của Ha-won để massage, cái miệng tiếu táo hay hóng hớt của mụ dì ghẻ đã khiến phu nhân nổi giận. Bà điên tiết bật dậy chạy xuống báo quản lý khu nghỉ dưỡng và yêu cầu quản lý sa thải mụ dì ghẻ cho hả giận. Đúng là quả báo không chừa một ai mà. Về tới nhà bà vô cùng tức giận, bà khóc như mẹ chồng bà mới mất hôm qua vậy. Cuối cùng cả hai mẹ con khóc như chưa bao giờ được khóc vậy. Đáng đời mụ dì ghẻ ác độc. Bên này ở tại căn biệt thự Han-eun, khi Hye-ji mới gội đầu tắm rửa bước ra khỏi phòng, nhưng do quần áo của cô đang bị ướt chưa khô nên đã lấy đồ của Ha-won mặc tạm. Huyên Min nhìn thấy tưởng Hye-ji là Ha-won nên đã lại gần ôm cô từ phía sau, giống như những hành động anh hay làm với Ha-won. Khi hai người quay ra nhận biết được vấn đề liền tránh nhau ra thật nhanh. Huyên Min vẫn ngơ ngác không biết chuyện gì đang xảy ra, còn Hye-ji thì hết sức tức giận vì những hành động hết sức vô duyên của Huyên Min. Lúc này tự nhiên từ đâu ra xuất hiện hình dáng một người đàn ông đội mũ rất là kỳ lạ. Dì giúp việc báo với Ha-won rằng bố cháu hiện đang ở đây. Cô vui mừng vì tưởng là người bố nuôi mình từ bé đến thăm, nhưng không, trước mắt cô là một người đàn ông thô kệch tự nhận mình tên là Jung Jin, ngày xưa từng mở lớp võ taekwondo với mẹ cô. Sau đó ông hỏi dò cô rằng mẹ cô chưa bao giờ kể cho cô nghe về bố ruột của cô hay sao. Sau khi biết toàn bộ sự thật, Ha-won không những không chấp nhận bố ruột mà còn kinh ngạc và tức giận bỏ ra ngoài. Xem ra ông bố này cũng chẳng đàng hoàng tử tế gì, chắc là bấy lâu nay không bao giờ quay về thăm con, giờ thấy Ha-won được ăn sung mặc sướng, được chủ tịch tập đoàn quý mến nên định quay về đây tìm con gái để lợi dụng sự giàu sang. Thật là hèn hạ mà. Lúc này công tử Ji-un cũng vừa về đến nhà. Anh cũng vừa hay tin từ dì giúp việc rằng có người đến đây và tự nhận là bố của Ha-won. Nhưng con bé có vẻ không vui nên đã khóc lóc và bỏ đi đâu đó rồi. Lúc này Ha-won vừa bước đi trong màn đêm giá lạnh, vừa nhớ về những lời nói mà ông ta nói với mình. Cô tổn thương khóc lớn. Sau khi nghe tin, Ji-un vô cùng lo lắng liền lái xe đi tìm Ha-won khắp nơi. Ha-won bây giờ đang ở nhà thờ, nhìn hộp tro cốt của mẹ cô, nhớ đến người đàn ông từ đâu xuất hiện tự nhận là bố ruột của cô, lại nhớ đến người đã nuôi nấng cô từng cho cô một cái tát thật mạnh rồi nói mình không nên nuôi con hộ kẻ khác. Cô nhìn di ảnh của mẹ rồi tự nói với mình đó không phải sự thật, làm ơn hãy nói với con đó không phải sự thật đi. Sau đó cô bất lực ôm gối bật khóc. Sau khi biết chuyện, Ji-un vội lái xe đến. Thấy cô như vậy anh rất đau lòng. Ha-won định hỏi anh sao lại ở đây, nhưng anh đã nói trước rằng mình lo cho cô, anh lo cô sẽ khóc một mình hoặc đau đớn. Cô đáp lại rằng nếu anh đến đây vì lúc nãy cô đã gọi thì không có gì đâu, cô chỉ đến thăm mẹ một chút. Bỗng dưng Ji-un ôm cô vào lòng nói không cần nói gì nữa, muốn khóc bao nhiêu thì cứ khóc, tôi sẽ ở đây với cô. Nghe vậy Ha-won như vỡ òa, cảm xúc kìm nén bao lâu nay cứ thế hóa thành nước mắt trôi ra ngoài. Ở trong biệt thự Han-eun, dì giúp việc đang giải thích có người đến đây tự nhận mình là bố của Ha-won nên bà đã để ông ta vào. Ha-won nói với Ji-un rằng tự nhiên cô lại có hai người bố, buồn cười nhỉ. Nghe vậy Ji-un chỉ bảo rằng 1 năm trước Jun Sung bỗng dưng tới tìm tôi, anh ấy nói tôi là cháu nội của chủ tịch tập đoàn Han-eun và tên thật của tôi là Kang Ji-un, nhưng tôi chưa từng gặp người bố này và tôi chẳng bao giờ nghe mẹ kể về bố cả. Anh nghĩ cảm xúc của anh hồi đó giống cô bây giờ vậy nên anh có thể hiểu được việc này làm Ha-won bàng hoàng và bối rối đến mức nào. Hai người có số phận và cuộc đời giống nhau, ngồi tâm sự dường như đã trút bỏ được gánh nặng trong lòng. Sáng hôm sau, Ha-won nhận được điện thoại của nhà tang lễ, biết rằng tháng này phải đóng phí tận 2 lần khiến cô rất ngạc nhiên. Càng ngạc nhiên hơn khi biết người giúp cô đóng phí lại là người tự nhận là bố cô. Trong lúc đang hoang mang thì Seo-u gọi cô ra ngoài. Hóa ra anh đã nấu mì cho cô, sau đó vừa nhìn Ha-won ăn vừa cảm thấy lo lắng. Anh nói rằng cô luôn là người cố gắng giải quyết vấn đề của gia đình anh, nhưng anh cảm thấy bọn anh chẳng làm được gì cho cô. Ha-won nói với anh rằng hôm qua cô rất ổn vì Ji-un đã đến. Ji-un lúc nào cũng xua đuổi cô nhưng trong thâm tâm có lẽ anh là một người tốt bụng. Còn nữa, ngôi sao đỉnh nhất Seo-u còn làm bữa sáng cho tôi nữa, mà làm việc ở biệt thự Han-eun rất đáng đấy. Lúc Ha-won ăn xong đi ra ngoài thì thấy Huyên Min đang úp mặt vào tường không biết làm trò gì. Thấy cô xuất hiện phía sau thì giật mình. Anh chế giễu cô đã ăn rồi à? Tất nhiên cô không phải loại tự bỏ đói. Có vẻ Seo-u rất lo cho cô nên tôi đã bảo nó là cô rất mạnh mẽ. Nhìn thấy bộ đồng phục trên bàn, Huyên Min nhớ lại khoảnh khắc nhầm cô với Hye-ji. Anh đánh đá bảo lần sau đừng bao giờ mặc bộ đồng phục đó vì trông nó rất lôi thôi, sau đó bỏ đi. Ji-un đã gặp người tự nhận là bố của Ha-won. Anh đưa ông tới quán nước nói chuyện riêng. Sau khi nghe ông kể lể vài lời, Ji-un đã đưa ông một số tiền nói hãy mua quần áo và đồ ăn. Anh còn đưa ông số điện thoại nói nếu có vấn đề gì cần giúp đỡ thì hãy gọi anh. Bên này Jun Sung phát hiện phu nhân của chủ tịch đang gặp riêng luật sư của ông, hắn đem một bản sao di chúc đưa cho bà và hẹn sẽ gặp lại sau khi bà đọc xong. Sau khi rời khỏi đó, Jun Sung đã đến chất vấn rằng thì ra chỉ vì tiền mà bà đã giả vờ không quen biết con trai mình sau 10 năm xa cách. Bà không ngần ngại nói bà làm tất cả vì Jun Sung.
Không lẽ Jun Sung vẫn định chăm sóc cái đám phá gia chi tử kia sau khi chủ tịch Kang mất sao? Jun Sung nói thẳng, mẹ đừng giả nhân giả nghĩa nữa, bà đã bỏ anh mà đi rồi thì đừng bao giờ quay lại tìm anh, nếu bà muốn trở lại cuộc đời anh thì đừng có dùng cách này sau đó bỏ đi. Về phía Ha Won, cô đã gọi điện cho bố nói nếu rảnh thì hãy cùng nhau đi ăn cơm. Lúc này hắn đã đem hết số tiền Ji-un cho đi chơi game nhưng vẫn giả vờ nói rằng mình đang ở chỗ làm khiến cô rất thương xót. Sau khi đến nơi, ông ta chỉ chăm chăm vào thức ăn ở trên bàn. Khi nghe Ha Won hỏi, nghe nói chú đã trả phí để cho cốt cho mẹ ở nhà tang lễ rồi, ông ta liền giả bộ thâm tình nói đó là việc ông nên làm. Giữa mẹ cô và ông có những chuyện mà cô không thể nào biết được. Hai người cùng học chung một trường đại học và cùng mở lớp taekwondo nhưng lại nhận ra tình cảm của nhau khi đã quá muộn. Ha Won lại hỏi vì sao đến tận bây giờ ông mới đến tìm cô. Ông ta liền đáp căn hộ của ông bị cháy, đồng thời ông bị mất lớp dạy võ. Khi đó ông nợ ngập đầu, phải sống rất khổ cực. Đợi sau khi tình hình kinh tế ổn định, ông mới dám đi tìm con gái mình. Vậy mà sau khi nghe ông ta kể lể mọi thứ, Ha Won liền đứng dậy nói mình có việc phải đi, một lát nữa sẽ quay lại. Sau khi Ha Won rời đi, ông ta tự nói rằng mình còn chưa nhắc đến chuyện tiền nong mà. Ha Won đến cửa hàng quần áo mua cho ông ta mấy bộ quần áo mới, nhưng khi quay về lại thấy ông ta đang lén lút lục túi của mình. Sau khi về chỗ, cô hỏi rằng chú vẫn gặp khó khăn về tài chính ạ. Nghe đến đó, Jung Jin mừng như bắt được vàng. Ông liền vội kể khổ còn không biết xấu hổ mà mở miệng xin tiền cô. Khi nghe Ha Won nói cô cũng không có nhiều tiền như thế, ông liền bảo cô hãy đi xin cháu trai của chủ tịch Kang. Cô vặn hỏi vì sao ông lại biết Ji-un thì ông thản nhiên đáp khi ông tới biệt thự tìm cô đã vô tình gặp anh. Bố nghĩ cậu ta thấy con rất đặc biệt và chắc vì giàu nên rất hào phóng. Cậu ta còn cho bố tiền để đãi con ăn ngon nữa. Cô rất bất ngờ khi biết ông ta dám nhận tiền của anh rồi tức giận bỏ đi. Ha Won về đến nhà thì gặp Ji-un. Cô hỏi anh thương hại cô phải không? Tôi nghe nói anh cho ông ấy tiền. Anh kể cho tôi nghe chuyện của anh 1 năm trước và nói ta gặp tình huống giống nhau nên tôi nghĩ ta đã phải chịu đựng cùng nỗi đau, nhưng chắc là tôi đã sai. Tôi đâu có đột nhiên trúng số như anh, tôi cũng không thể phàn nàn về tình huống này. Với tôi mỗi ngày đều phải vượt qua số phận đã đủ khổ rồi, sao anh lại khiến tôi cảm thấy tệ hại hơn chứ? Cô bảo anh đừng xen vào chuyện riêng của mình nữa rồi bỏ đi. Sau đó Ji-un nhớ lại lúc bố của cô điện cho anh và nói muốn thuê một căn hộ ở Seoul, nhưng vì Ha Won ngại nên ông nói giúp. Lúc này anh mới biết mình đã bị ông ta lừa nên vô cùng tức giận. Anh đến nơi ông ta làm việc thì thấy ông đang khao nước tất cả mọi người. Anh còn nghe thấy bọn họ hỏi ông ta lấy tiền ở đâu thế. Ông ta liền nói với bọn họ rằng tôi mới tìm được một nhà tài trợ hảo tâm, khiến Ji-un nghe xong rất tức giận. Lúc này Huyên Min đang ngồi nhớ lại những kỷ niệm ngày bé của mình với anh em nhà Heji. Anh nhớ lại chỉ vì chơi đùa với mình mà anh trai cô đã bị xe đâm khiến anh rất dằn vặt. Bên phía Ha Won, cô vừa rút hết tiền tiết kiệm của mình để đưa cho bố. Ông ta vừa bất ngờ vừa vui mừng hỏi con đã lấy được hết tiền thuê nhà rồi à, nhưng cô đáp lại không phải. Đây là tiền chú trả cho nhà tang lễ và cháu đem trả lại cho chú. Cháu không có lý do gì để nhận số tiền này của chú cả. Chú biết không, cháu không thể nhận chú là bố được. Lúc ông ta chất vấn cô có phải nghĩ ông đang nói dối hay không thì Ji-un tới. Anh đặt một phong bì lên bàn, trong đó là giám định thân nhân của Ha Won và ông ta. Nhưng trong lúc ông ta đang do dự không dám xem thì Ha Won đã giật lấy và xé bỏ nó. Sau đó cô nói với anh rằng cô không cần xem vì cô tin mẹ mình, mẹ sẽ không đời nào yêu một người đàn ông như thế này. Sau đó cô quay lại nói với ông ta nếu cần tiền thì chú tìm nhầm người rồi, vì cháu không có tiền, cháu chỉ là người làm thêm ở đó thôi. Vì vậy hai ta không có lý do gì để gặp lại cả. Khi cô quay người rời đi, ông ta bỗng lên tiếng rằng chú cũng không còn cách nào khác. Nếu không phải vì vụ hỏa hoạn ở chung cư thì cuộc đời chú đã không bị hủy hoại hoàn toàn như thế này. Nghe đến đó Ha Won quay lại hỏi cuộc đời chú đã bị hủy hoại hoàn toàn sao? Chú biết không, ngày nào cũng có người mất mạng như mẹ cháu vậy. Chú nghĩ sau ngày hôm đó cuộc đời cháu trở nên thế nào, nhưng dù vậy cháu chưa từng nghĩ cuộc đời mình bị hủy hoại. Người hủy hoại cuộc đời chú chỉ có chú thôi. Nói xong Ha Won quay người bỏ đi. Ji-un thấy vậy cũng đi theo cô. Seo đang bị quản lý mắng vì anh đang vướng phải tin đồn hẹn hò. Quản lý dò hỏi anh có phải anh đang hẹn hò thật không? Seo không suy nghĩ mà trả lời rằng thời gian đâu mà làm mấy chuyện đó. Quản lý lại nói nghĩ lại cũng thấy lạ lạ, tình đầu cậu nhắc trên đài là thật hả? Nhưng Seo chỉ bảo rằng mình bịa ra thôi. Quản lý vẫn không tin nên dặn dò anh phải cẩn thận. Bên này Heji đang phải lái xe vì tên ngố Huyên Min đang yên đang lành lại đi uống rượu. Không biết với tình hình chỉ có thể lái thẳng như này thì khi nào họ mới về đến nhà. Còn Ji-un đang đưa Ha Won tới một nơi yên bình phong cảnh hữu tình để giải sầu. Hai người cùng nhau đi dạo trên cánh đồng cỏ hưởng thụ không khí trong lành. Sau đó Ji-un đưa cho cô một chiếc hộp nói rằng đây là món quà của tường sắt, nhưng khi cô mở ra thì thấy không có gì bèn quay lại hỏi. Anh bảo đó chính là trái tim của tôi đó, nhưng cô lại nghĩ anh chọc ghẹo mình nên bỏ đi trước. Anh bảo vào ngày lễ tình nhân trắng anh có mua kẹo để tặng cô nhưng nó đã bị chảy hết rồi. Không phải Heji mà cô mới là người có được trái tim anh. Lời tỏ tình đột ngột đó khiến cô cảm thấy bối rối đứng im tại chỗ. Ji-un bước thật nhanh đến rồi đặt một nụ hôn lên môi cô. Ha Won cũng vòng tay ôm anh. Hai người cứ thế xác định quan hệ trên khung cảnh mơ mộng và đẹp đẽ. Trên đường về nhà hai người tay nắm chặt tay. Bỗng dưng Ha Won hỏi Ji-un rằng khi về nhà liệu hai người có phải giữ khoảng cách hay không. Ji-un thản nhiên đáp vì sao họ phải giữ khoảng cách khi họ chẳng làm điều gì sai. Điện thoại Ha Won bỗng đổ chuông, là bạn thân của cô gọi tới. Ra Dong chất vấn Ha Won tại sao lại hẹn hò với Seo mà không nói cho cô biết, khiến Ha Won cảm thấy vô cùng kỳ quái. Cô vội lên mạng, lúc này cô mới biết ca khúc gần đây của Seo lại viết về cô. Ji-un nhìn thấy liền nổi cơn ghen. Vừa mới xác định quan hệ xong cô lại vướng vào scandal như vậy.
Không biết ai là người đã đăng bài này lên, đúng là người tàn ác thường sống thành thơi mà. Ha Won giải thích rằng mọi chuyện không phải như vậy nhưng Ji-un rất tức giận. Anh nói xem ra Ha Won và Seo-u thân thiết quá nhỉ. Nhìn bức ảnh đó mà xem, trong ảnh hai người nhìn giống đang yêu nhau lắm ấy. Trong lúc Ji-un đang ghen nổ phổi thì Ha Won lại dặn anh phải giữ bí mật chuyện hai người đang hẹn hò, khiến anh tức đến bật cười. Vừa về đến nhà đã thấy ông nội Kang đã ngồi đợi cô từ lâu. Ông bảo Ha Won ngồi xuống từ từ nói chuyện. Rốt cuộc các cháu đang làm gì, sao không phải là Huyên Min mà là cháu? Seo-u vội giải thích rằng cháu đã nói chuyện đó không phải sự thật. Ha Won cũng nói đó chỉ là hiểu lầm thôi. Ông nội Kang tức đến mức tăng xông hỏi hai đứa lên kế hoạch để lừa ông sao? Ba cái miệng đều giải thích đến sùi bọt mép mới khiến ông nội Kang bình tĩnh. Ông nói thỏa thuận của chúng ta khi ông để cô vào đây sống là cô không được hẹn hò với một trong ba bọn họ. Nếu vi phạm thì cô sẽ phải rời đi, không được gặp lại những người sống ở đây nữa. Ông nói rằng không phải vì sống trong nhà này cùng với các cháu mà Ha Won giống những người ở đây. Câu nói này chính thức chọc giận Ji-un. Anh chỉ trích ông mình là với người dùng tiền mua người như ông thì có là gì đâu. Người thân cũng dùng để kinh doanh thôi, nên nếu ông yêu người thấy không hợp sẽ thấy bực mình, sau đó bỏ về phòng. Khi Ji-un đang nằm trong căn phòng bí mật của mình thì Ha Won đi tới. Cô chọc vào người anh nhưng anh vẫn giận nên cố tình làm lơ cô. Anh hỏi sao cô có thể ký bản hợp đồng lố bịch như vậy, nếu chúng ta bị phát hiện em sẽ không bao giờ gặp lại anh à? Cô bảo không phải vậy, tại khi đó em không biết chúng ta sẽ thế này. Anh bất lực nói rằng lúc nào em cũng chỉ giỏi làm anh lo lắng. Bây giờ anh chỉ muốn tập trung vào tình cảm của chúng ta, vậy mà vì mấy thứ hợp đồng luật lệ làm mọi thứ rối tung lên. Cô nói rằng anh có nghĩ em cảm thấy ra sao khi anh và Heji cứ như vậy chứ? Cuối cùng cô giận dỗi bỏ đi, còn anh chỉ biết cưng chiều mà cười trừ. Khi phu nhân của chủ tịch Kang lái xe ra ngoài, Jun Sung cũng đi theo. Anh khó hiểu không biết bà mua nhiều quần áo trẻ con thế làm gì, hóa ra là mang đến thăm những đứa trẻ ở trại trẻ mồ côi. Sau khi nói chuyện với người quản lý trại trẻ, anh mới biết bà thường ghé qua đây. Bà đã mất con trai từ khi còn trẻ nên bà muốn cho bọn trẻ ở đây cảm nhận được tình yêu mà bà không thể dành cho con trai mình. Trên đường về, trong đầu Jun Sung chỉ toàn những lời nói của người quản lý trại trẻ. Huyên Min đang dạo loanh quanh trong sân thì thấy Heji đi đến căn phòng bí mật của Ji-un. Khi anh về cô liền bảo mình chỉ đến đóng gói đồ thôi. Anh bảo cô cứ để tạm đi vì cô làm gì có chỗ mà để đồ, nhưng cô lại từ chối và xin lỗi anh. Anh nói với cô rằng anh và Ha Won đang hẹn hò và những thứ này đều là Huyên Min tìm lại cho cô, sau đó nhờ anh đưa cô đến kho. Huyên Min thật sự rất lo cho Heji. Ha Won đang định đến tìm Ji-un thì thấy anh và Heji lại đi cùng nhau khiến cô nổi cơn ghen. Cô thấy Ji-un thật sự rất dịu dàng với Heji, lại nghĩ rằng cô và anh không thật sự hợp nhau. Nhưng không biết cô suy nghĩ gì mà lại mở điện thoại lên xem độ thích hợp của cô và Ji-un, sau đó tự cười một mình. Đang xem thì Ji-un bước vào hỏi cô đang làm gì và nói rằng có vài điều chưa nói được với cô. Về chuyện anh đối xử với em không tốt khi em mới chuyển vào, anh xin lỗi. Nghe vậy cô cười lớn kêu anh nói lại. Ji-un đành nói to hơn là anh xin lỗi được chưa. Sau đó anh đưa cô xuống bếp và nấu cho cô ăn. Anh nói kể từ giờ anh sẽ cố gắng nấu ăn vì bạn gái anh thích ăn. Nghe vậy Ha Won bật cười rồi chạy tới giúp anh. Ji-un ôm cô từ phía sau đó hôn trộm cô rồi chạy đi. Sau khi nấu, hai người ngồi ăn cùng nhau nhưng đang ăn thì Seo-u về nên Ha Won đành đẩy anh xuống gầm bàn. Lúc này Ji-un chỉ muốn ngoi lên đấm cho Seo-u một trận vì dám ve vãn tán tỉnh Ha Won. Đang nghỉ xe giữa đường thì bố nuôi của Ha Won bỗng nhận được điện thoại tống tiền vì người đó đã tìm thấy Jung Jin. Ông cảm thấy vô cùng hoang mang. Ông hỏi lại như đối phương bảo đã gửi thông tin qua tin nhắn mà không gặp được anh ta sao, nhưng vợ ông đã nhận rồi mà. Ông đến nơi Jung Jin đang làm việc và hỏi rằng hai bố con đã lâu không gặp đoàn tụ vui vẻ chứ. Jung Jin hỏi lại anh thật sự cho rằng Ha Won là con gái của tôi à, sao anh phí thời gian vào chuyện vô nghĩa vậy, giữa tôi và mẹ con bé không có gì cả. Bố của Ha Won nghe vậy cảm thấy rất hoang mang. Ông nói khi ông đi làm xa hai người còn bận yêu đương hẹn hò. Nói rằng không có gì, vậy tại sao mẹ Ha Won lại ra đi trong nhà anh? Anh giải thích rằng cô ấy đến chỉ là do vấn đề ở võ đường nhưng ông ta không tin. Ông cho rằng hai người định cùng nhau bỏ trốn nhưng mẹ của Ha Won lại mất nên anh mới trốn một mình. Sau khi biết được sự thật, bố Ha Won rất hối hận vì những chuyện mình đã gây ra. Chỉ vì sự ghen tuông mù quáng mới dẫn đến kết cục như vậy. Lúc Ha Won và Ji-un đến nhà kho gặp nhau, cô đã hỏi tại sao anh lại ghét ông nội như vậy. Anh đã kể cho cô rằng mẹ anh chỉ là một người phụ nữ bình thường. Người ta thắc mắc tại sao mẹ lại gặp được bố anh. Mẹ chưa từng nhắc với anh về bố nên chắc họ chia tay không êm à. Ha Won khuyên anh không nên ngồi đây thắc mắc mà nên nói chuyện rõ ràng với chủ tịch. Trong lúc hai người đang nói chuyện với nhau thì Ha Won nhận được điện thoại của bố khiến cô rất vui. Ông hỏi rằng trên xe bừa bộn lắm phải không, còn cả mùi xăng xe nữa, nhưng Ha Won lại nói rằng mình rất thích vì đó là mùi của bố. Bố thật ngầu khi có thể lái chiếc xe tải lớn như vậy đi khắp nơi. Ông lên tiếng xin lỗi cô vì những gì đã hiểu lầm trong suốt thời gian qua, nhưng Ha Won không giận ông mà nói rằng cô tin mẹ của mình. Cô cũng biết ông rất tin tưởng bà vì đã lâu như vậy, nhưng ông vẫn không đi kiểm tra và không ngừng tìm kiếm Jung Jin. Kể cả khi ông nói Ha Won không phải con gái ruột của ông thì cô vẫn kính trọng ông. Sau khi tâm sự, hai bố con cảm thấy lòng thoải mái hơn hẳn. Ông nói Ha Won hãy cho ông thêm một chút thời gian để biết căn nhà hiện tại thành gia đình thực thụ. Sau khi về nhà, ông hỏi vợ có phải bà đã gặp Jung Jin không, nhưng bà ta ấp úng không trả lời được. Ông tức giận quát lên khiến bà ta sợ khai ra hết sự thật. Ông nói Ha Won không phải con của Jung Jin mà là con gái ruột của ông, khiến hai mẹ con mụ gì ghẻ trợn tròn mắt kinh ngạc. Ông cảnh cáo hai người trước đây đã làm gì với cô thì mau khai thật ra, khiến hai mẹ con họ sợ quá đành quỳ xuống đất xin lỗi.
Sau đó ông đuổi hai người vào căn phòng trước đây đã bắt Ha Won ở, khiến bọn họ lo sợ khóc giống lên. Bên này Huyên Min đang xem lịch vì sắp đến sinh nhật Heji. Anh lại nhớ lại ngày nhỏ lúc mới gặp nhau anh mang quà cho Hye Jong mà không mang cho Heji nên cô đã khóc nức nở. Anh nói rằng mình tặng quà cho Hye Jong vì hôm nay là sinh nhật cậu ấy. Cô bảo rằng hôm nay cũng là sinh nhật tôi. Hóa ra hai người là anh em sinh đôi nên ngày sinh nhật trùng nhau. Anh nói rằng sinh nhật sau sẽ tặng bù cho cô, coi như để xin lỗi vì lần này đã quên. Huyên Min định rủ Heji đi sinh nhật nhưng cô lại nói mình đã có hẹn, khiến anh cảm thấy ngại ngùng. Lúc Ha Won và Ji-un đang hẹn hò trên đường thì bị chủ tịch Kang bắt gặp, khiến ông rất tức giận. Không những thế, ngay cả Seo-u cũng nhìn thấy, nhưng vì muốn giúp Ha Won nên anh đã giấu Jun Sung. Seo-u đứng uống cà phê với Ha Won, phát hiện tâm trạng của cô rất vui vẻ bèn hỏi thăm. Cô hỏi Seo-u rằng một người bạn của mình mới hẹn hò không biết mua gì tặng bạn trai nên đã hỏi ý kiến anh. Seo-u nói rằng thật ra đàn ông không cần quà, chỉ cần cô ở bên cạnh họ là được rồi. Bỗng dưng chủ tịch Kang hẹn gặp cô. Ông nói rằng ông cảm thấy rất thất vọng về Ha Won. Ông đã rất tin tưởng cháu, vậy mà cháu lại lừa dối ông. Cô không biết nói gì, chỉ đành xin lỗi, nhưng ông lại hỏi ngược lại rằng cô định làm gì. Ông cho cô hai lựa chọn nhưng cô chỉ được chọn một trong hai. Cô bắt buộc phải chọn tương lai của cô hoặc của Ji-un. Ông yêu cầu cô hãy quên Ji-un, quên cuộc nói chuyện này và quên thời gian ở biệt thự Han-eun, sau đó rời đi. Nếu cô làm được, ông sẽ cho cô tất cả những gì ông đã hứa, đó là học phí học đại học và thù lao những việc cô đã làm. Còn việc lén lút hẹn hò với Ji-un không phải là không thể, nhưng cô muốn một tình yêu không đoán trước được tương lai sao? Cháu nghĩ cháu có thể gặp thằng bé được bao lâu, vài tháng hay vài năm? Chuyện cháu cần làm cháu đã hiểu rồi chứ? Nghe vậy Ha Won khóc không thành tiếng, cúi chào ông rồi rời đi. Chuyện đó khiến chủ tịch Kang nhớ lại năm xưa ông đã từng đối xử y hệt vậy với mẹ của Ji-un. Bên này Ji-un gọi cho Ha Won mãi mà không thấy cô bắt máy. Anh lo lắng đứng ngồi không yên. Anh bỗng dưng làm rơi chiếc điện thoại vào căn phòng khóa. Và bên trong để nhặt điện thoại, anh vô tình nhìn thấy cuốn album có chứa ảnh bố mẹ mình. Điều đó khiến Ji-un rất ngạc nhiên và ghét ông nội hơn. Chủ tịch Kang đã phát hiện bí mật của Jun Sung và vợ mình. Ông đã lên cơn đau tim mà ngất đi. Ha Won đang gói gọn lại hành lý vào vali để rời đi. Bỗng cô thấy món quà của Ji-un tặng rồi nhớ về những lời nói mà anh nói với mình. Bên phòng kia, Seo-u cũng đang ký tên lên những tấm poster và ghi lên đó những lời dặn dò Ha Won. Anh định rằng sẽ tặng chúng cho cô. Seo-u nhớ về những kỷ niệm của hai người, nhớ về những lời nói động viên mà Ha Won từng dành cho anh lúc buồn vui. Trong mắt Ha Won, anh luôn là người nghệ sĩ tuyệt vời nhất. Còn tên hám gái Huyên Min lúc này lại đang đứng ở công viên nhớ lại kỷ niệm của mình và Heji lúc nhỏ. Anh đã từng đính hôn với cô bằng một chiếc nhẫn hết sức là cute hột me. Ji-un đang lái xe vù vù trên đường, bỗng Jun Sung gọi điện báo ông nội anh đã bất tỉnh nhân sự. Trong cùng một khoảnh khắc nhất định, tất cả mọi người đều nhận được điện thoại thông báo tình trạng sức khỏe của chủ tịch Kang. Nhưng người đầu tiên đến thăm ông lại là cô công chúa nhỏ Ha Won. Nghe nói ông bị bất tỉnh, Ha Won vội chạy đến bệnh viện hỏi y tá chủ tịch Kang đang nằm ở phòng nào. Hiện giờ chủ tịch đã được đưa đến phòng hồi sức cấp cứu. Phu nhân bỗng nhiên đi tới hỏi y tá bác sĩ giỏi nhất của bệnh viện hiện giờ đang ở đâu, mau gọi đến cho tôi. Ha Won tưởng rằng chủ tịch ngất đi là do lỗi của mình nên khi thấy phu nhân cô đã cúi người xin lỗi rồi rít. Cô nói rằng cháu đã cãi lời chủ tịch để lén lút hẹn hò với Ji-un. Có lẽ chủ tịch khi biết chuyện đó đã rất tức giận mà thành ra như vậy. Cháu mới vừa gặp chủ tịch cách đây không lâu. Nếu vì gặp cháu mà chủ tịch ra cơ sự này thì cháu thật sự rất hối hận. Phu nhân sau khi nghe Ha Won nói vậy thì không còn cho rằng chủ tịch bất tỉnh là do lỗi của mình nữa mà đã nhân cơ hội đó đổ lỗi cho Ha Won. Sao một đứa con gái như cô lại dám nói điều gì khiến chủ tịch ra nông nỗi này? Cô có biết hiện giờ tình trạng của chủ tịch đang ra sao không? Ông ấy đang phải chống chọi với căn bệnh ung thư gan đó. Nếu không được ghép gan thì coi như hết hy vọng luôn. Hy vọng duy nhất bây giờ là tìm được người hiến tạng tương hợp. Vậy nên chúng tôi đang phải chạy đua với thời gian đấy, cô có biết không? Ông ấy chỉ cần gắng gượng thêm chút nữa thôi, vậy mà cô đã cướp mất chút thời gian ít ở đó rồi. Chúng tôi cho cô chỗ ăn chỗ ở, vậy mà cô lại làm như vậy à? Trước đó chủ tịch có đưa ra điều kiện với Ha Won rằng cô phải chọn món tiền khổng lồ hoặc chọn Ji-un. Vì vậy phu nhân đã đe dọa Ha Won và bắt cô lẳng lặng rời đi mà không được để Ji-un và những người khác biết. Bà cũng bắt Ha Won quên cả việc cô đã từng đến đây. Nếu làm như vậy bà sẽ giúp Ha Won giấu kín chuyện cô khiến chủ tịch bất tỉnh nhân sự. Ha Won nghe thấy vậy liền rời đi. Ji-un cũng kịp thời đi đến bệnh viện. Hai người lướt qua nhau mà chẳng hề nhìn thấy nhau. Sau đó phu nhân lại ra tiếp cận Ji-un nhằm khiến Ji-un hiểu nhầm Ha Won. Bà nói chủ tịch Kang đã biết được mối quan hệ lén lút của anh và Ha Won. Bà nói Ha Won là đứa con gái không biết điều. Phu nhân nói cô biết rõ mình muốn gì và sẽ làm mọi cách để đạt được mục đích, nhưng chủ tịch cũng quá khắt khe. Nhìn con bé còn trẻ như vậy mà đã bắt nó phải lựa chọn giữa tiền bạc và tình yêu. Ji-un nghe như vậy có vẻ không hiểu lắm, nhưng bà lại bịa chuyện nói rằng Ha Won không nghe điện thoại do đã nhận tiền từ chủ tịch và bỏ đi rồi. Nghe vậy Ji-un tức giận đứng dậy bỏ đi ngay lập tức. Hai ông báo đời kia cuối cùng cũng vác mặt đến. Jun Sung thông báo bây giờ chỉ có phẫu thuật ghép gan thì chủ tịch Kang mới có hy vọng sống tiếp, vậy nên ông ấy mới không dám cho các cậu biết, vì ông ấy không muốn gây áp lực cho các cậu. Sau đó hai ông công tử rủ nhau đến ngay phòng bác sĩ Park giỏi nhất bệnh viện. Ông ta nói phẫu thuật ghép gan cũng rất khó khăn đối với người hiến và dù đã chuẩn bị cho việc này thì cũng không thể tiến hành phẫu thuật nếu hai bên không hoàn toàn tương hợp. Ra khỏi phòng bác sĩ, hai anh em nói với nhau rằng bản thân rất lo lắng cho ca phẫu thuật của ông nội. Xem ra mấy chú báo đời một thời cũng trưởng thành hơn nhiều rồi. Đúng lúc này tại căn biệt thự Han-eun, Ji-un đã kịp thời ngăn Ha Won rời đi.
Ha Won biện minh cho sự ra đi lẳng lặng của mình bằng những câu nói khó hiểu. Cô nói cô đã hoàn thành công việc ở đây. Có lẽ trước nay do cô đã lầm tưởng. Cô cứ nghĩ bản thân đã trở thành lọ lem khi một người như Ji-un nói thích cô, nhưng không, thật ra cô chỉ tới đây để làm thêm. Khi cô bị đuổi ra khỏi nhà và không có nơi nào để đi, cô đã được chủ tịch Kang cho chỗ ăn chỗ ở và trả lương rất cao. Vì vậy sau khi hoàn thành nhiệm vụ cô phải lập tức rời đi. Nghe vậy Ji-un tức giận quát Ha Won một trận. Em đừng có mà nói nữa, những lời như vậy thật sự khó nghe lắm. Nhưng sau cùng thì công chúa Ha Won của chúng ta vẫn quyết định rời khỏi căn biệt thự này. Ha Won bước trên đường vừa đi vừa khóc. Cô nhớ về những kỷ niệm mà hai người đã từng vui vẻ bên nhau, về những lời nói và sự quan tâm Ji-un dành cho cô. Dù đã đi xa biệt thự Han Eun nhưng cô vẫn mong anh sẽ chạy tới và ôm cô từ phía sau, nhưng lại không có ai ở đằng sau cả. Có vẻ như lời mà con gái nói anh bỏ ra để tôi đi thì có ý nghĩa ngược hoàn toàn. Bên này bà phu nhân cho gọi Jun Sung lên. Bà ấy chính là mẹ ruột của Jun Sung các ông ạ. Bà quả là một mụ đàn bà có dã tâm lớn. Sau khi biết tin chủ tịch Kang không biết tới khi nào mới tỉnh dậy, bà liền lập kế hoạch đưa Jun Sung, cũng chính là con trai bà, lên lãnh đạo tập đoàn Han Eun. Nhưng sau một khoảng thời gian dài làm việc cho chủ tịch, Jun Sung đã coi chủ tịch Kang như một người cha đáng kính. Khi nghe mẹ nói vậy, anh không hề vui vẻ gì. Lúc nào mẹ anh cũng ủ mưu tính kế để có được quyền lực trong tay. Ha Won lúc này đã đi bộ đến phần mộ của mẹ mình. Trước di ảnh của mẹ, Ha Won bày tỏ bản thân vô cùng hối hận vì đã khiến chủ tịch Kang gặp nạn. Cô vô cùng lo lắng, bây giờ cô không biết bản thân nên làm gì cho đúng. Lúc này Ji-un cũng nhớ về người mẹ của mình mà cầm bức ảnh của bà lên xem. Trên bức ảnh có ghi một nơi có tên là đảo trong rừng. Anh linh cảm được một điều gì đó như trái tim vẫy gọi vậy. Khi đến đây, Ji-un nhận được sự chào đón thân mật từ ông chủ quán cà phê này. Ông nói đã có rất nhiều người quay lại đây tìm lưu bút mà họ từng viết giống như cậu vậy, tôi nhìn là biết. Đa số mọi người đến đây là vì chia tay, còn cậu thì sao? Sau đó Ji-un đưa cho chủ quán xem một tấm ảnh cũ. Người phụ nữ trong ảnh chính là mẹ của Ji-un, bà đã đến đây chụp ảnh từ năm 1995. Ông chủ quán bảo anh đợi ông một lát, đừng đi đâu cả. Sau đó ông mang ra một chiếc hộp nói đây là tất cả lưu bút từ năm 1995, cậu xem thử xem có manh mối gì không. Khi mở nó ra, Ji-un vô tình đọc phải một tờ lưu bút, đó là thư của bố anh. Ông nói ông sẽ không bao giờ để người ông yêu rời xa ông. Tiếp theo là lưu bút của mẹ anh, bà viết cảm ơn anh đã đi tìm em. Em xin lỗi vì đã chạy trốn nhưng em sợ hãi mọi thứ. Khi đọc được những dòng lưu bút này, trực giác anh mách bảo đây đích thực là bố mẹ mình rồi. Vì vậy anh liền kêu ông chủ quán lại, nói anh muốn xem tiếp những dòng lưu bút của năm 1996. Sau khi lục tung đống giấy vàng trong hộp, anh đã tìm thấy những dòng lưu bút mà bố mẹ anh viết cho nhau. Mẹ anh nhắn chồng rằng bà vẫn thường xuyên tới đây với hy vọng sẽ có ngày vô tình gặp lại người bà yêu. Bà đã đặt tên cho con trai của hai người là Ji-un, và thằng bé quả thật rất giống bố. Mỗi lần đến đây bà lại nghĩ tới bố Ji-un. Bà thấy bà không có chồng cũng không sao cả, nhưng để con không có bố thì bà thấy khó khăn quá. Vừa đọc những dòng lưu bút của bố mẹ, Ji-un vừa xúc động không thôi. Lúc này bác sĩ báo với công tử Huyên Min rằng ông không thể liên lạc được với Ha Won. Vì trước đó Ha Won từng nói nếu có thể thì cô cũng muốn hiến tạng cho chủ tịch Kang, nên cô đã tới gặp bác sĩ ngay sau khi chủ tịch Kang nhập viện. Bên nhà hàng cũng thông báo với Huyên Min rằng chủ tịch đã làm rơi cái này lúc được đưa vào bệnh viện. May mà nhà hàng đã nhặt được. Lúc đó bọn họ định đưa cho thư ký Jun Sung nhưng anh ấy lại đột nhiên biến mất. Sau khi nghe những lời này, Huyên Min cũng đã ngờ ngợ ra chuyện gì đó. Anh liền nhanh chân đến công ty tìm Jun Sung, nhưng nhân viên lại báo rằng hôm nay Jun Sung không tới công ty. Jun Sung đã xin nghỉ phép để đưa phu nhân tới bệnh viện thăm chủ tịch. Huyên Min lại gọi cho thư ký Jun Sung nhưng anh ấy lại nói dối rằng anh ấy đang ở công ty. Điều này khiến Huyên Min bán tín bán nghi về việc Jun Sung liên quan đến việc ông nội bất tỉnh. Hiện tại anh thư ký đang ngồi ở quán cà phê cùng với mẹ mình. Bà đưa cho Jun Sung một tập tài liệu xác nhận chuyển nhượng cổ phần. Chỉ cần anh ký vào cái này thì toàn bộ cổ phần của bà sẽ được chuyển sang tên anh. Ha Won cũng quay trở lại làm đúng công việc cô yêu thích, đó là làm thêm tại quán cà phê ngày xưa. Bất ngờ bố cô tới quán thăm cô. Ông rất lo lắng cho Ha Won. Ông cho rằng công việc cô làm sẽ ảnh hưởng rất lớn tới cô bởi cô phải dành quá nhiều thời gian cho những người có thân phận quá khác biệt. Sau đó ông nói cho Ha Won biết một sự thật rất quan trọng. Ha Won vốn tưởng chiếc nhẫn cô đeo bấy lâu nay là di vật mẹ cô muốn để lại cho cô, nhưng thật ra nó là của một người khác. Mẹ Ha Won mất vì đã cố quay lại cứu người phụ nữ sống ở căn hộ bên cạnh. Người phụ nữ đó muốn con trai mình giữ chiếc nhẫn nên đã đưa mẹ Ha Won. Cũng may hiểu nhầm của gia đình cô đã được hóa giải. Vì chiếc nhẫn đó mà suốt một thời gian dài bố đã hiểu nhầm và oán hận mẹ Ha Won. Sau đó anh chàng nghệ sĩ Seo U cũng đến chỗ Ha Won làm thêm. Anh thông báo với Ha Won rằng cô cũng không phù hợp để ghép gan cho chủ tịch Kang. Cơ hội duy nhất bây giờ chỉ còn có ông báo đời Ji-un kia nữa thôi, nhưng họ không tài nào liên lạc được với Ji-un. Seo U hết sức nhờ cậy Ha Won vì chỉ có cô mới có thể gọi Ji-un quay về. Đúng là chỉ có Ha Won mới biết lúc này anh đang ở đâu. Cô lập tức đi tới gara ô tô anh đi làm ngày trước. Quả nhiên tên cứng đầu này đang ở đây. Sau đó Ha Won đưa Ji-un chiếc điện thoại của chủ tịch bởi trong này có rất nhiều thứ anh cần xem. Cô bảo anh mở điện thoại lên rồi đọc tin nhắn đi vì nó có liên quan đến bố anh. Ha Won nói kể từ khi tìm được Ji-un ngày nào chủ tịch cũng nhắn tin cho bố anh. Sau đó cô dùng hết lời lẽ của mình ra sức thuyết phục Ji-un về ghép gan cho ông. Cuối cùng Ji-un cũng hết cứng đầu. Anh lập tức theo Ha Won quay trở về bên ông nội mình. Mặt khác, phu nhân đang tổ chức một cuộc họp khẩn cấp với các cổ đông tại công ty. Bà nói rằng sau đây bà sẽ giới thiệu với tất cả các vị cổ đông đang có mặt tại đây con trai của bà cũng là người đang nắm giữ số lượng cổ phần tương đương với 5 cổ đông chính của tập đoàn.
Phu nhân dõng dạc tự tin nói thư ký Jun Sung đã được chủ tịch Kang tín nhiệm và giao phó hoàn toàn mọi việc nên anh có thể dễ dàng đảm nhận chức vụ lãnh đạo mới của tập đoàn. Sau khi trở về, Ji-un đã làm tất cả các xét nghiệm để có thể nhanh chóng làm phẫu thuật ghép gan cho chủ tịch. Anh nói với Ha Won khi anh mới tới biệt thự Han Eun, ông nội đã nói rằng ông không quen mẹ anh nhưng hóa ra đó lại không phải sự thật. Chính ông đã đuổi mẹ anh ra khỏi căn nhà đó, điều ấy khiến anh rất tức giận. Bản thân anh vốn định sẽ không bao giờ gặp lại ai ở căn biệt thự đó nữa. Nhưng Ha Won nói rất đúng, anh đã mất công tới tận đây rồi, sau khi chủ tịch tỉnh lại anh sẽ hỏi ông rõ ràng mọi chuyện. Sau khi anh làm đến những bước xét nghiệm cuối cùng thì hai đứa em báo đời vẫn khăng khăng muốn ở lại bên ông anh cả Ji-un vì không yên tâm. Mọi cử chỉ dáng ngồi đến cái gãi đầu của ba người cũng giống y hệt nhau. Cuối cùng ba tên báo đời này cũng đã coi nhau như một gia đình. Sau đó bác sĩ Park lại nói với Ji-un rằng chủ tịch Kang rất hay kể về anh. Chủ tịch thường nói ông luôn cảm thấy có lỗi với anh và lúc nào cũng lo lắng cho anh. Lúc này Huyên Min vô tình gặp phu nhân và thư ký Jun Sung dưới tầng hầm. Anh cười đều thắc mắc vì sao từ khi ông gục xuống bà lại bận rộn tối tăm mặt mày như vậy. Sau đó phu nhân nhẹ nhàng giả nai xin lỗi Huyên Min, nhưng anh không cần, vì người bà cần phải xin lỗi chính là chủ tịch. Hiện tại ông đang bất tỉnh thôi nhưng nếu biết được thì sẽ thất vọng lắm đấy. Phu nhân lại lấy lý do bà bận đi tìm thêm người hiến tạng hoàn hảo hơn phòng trường hợp xấu nhất. Dù hôm nay Ji-un có tới kiểm tra nhưng chưa có kết quả nên vẫn chưa chắc chắn được. Huyên Min quặc luôn vào mặt bà, có vẻ như bà đang rất mong có chuyện xấu xảy ra với ông nội. Bên này Ha Won và Ji-un đang cùng nhau đi dạo dưới hàng cây bóng mát. Ha Won bỗng quay sang nói xong việc rồi thì anh tự cầm lấy đồ đi vì cô không thể quay về căn biệt thự Han Eun được nữa. Ji-un tức giận bắt cô quay về đó cùng anh vì dù sao bây giờ cũng đâu có ai giao nhiệm vụ cho cô, nhưng cô kêu anh đừng cứng đầu nữa. Ji-un tức giận quay lại quát yêu cho Ha Won một cái rằng hãy nói với anh rằng không phải thế đi, mau làm rõ điều anh đã hiểu lầm đi, rằng em cũng muốn được ở bên cạnh anh phải không, anh đây mà còn không hiểu được trong lòng em đang nghĩ gì sao. Ha Won giận dỗi định bỏ đi chỉ vì người yêu đã lớn tiếng quát mình, nhưng xem ra tên cứng đầu này vậy mà khôn. Thấy thế Ji-un liền xin lỗi Ha Won vì hôm đấy đã để cô rời đi một mình. Những lời cô nói ngày hôm đó một câu một chữ anh cũng không tin. Bên này anh chàng nghệ sĩ Seo-u đề nghị quản lý hủy hết tất cả các buổi biểu diễn ở Seoul và những thành phố khác vì ông nội đang ốm nặng. Mặc dù đây đều là những buổi biểu diễn lớn nhất từ khi Seo-u được ra mắt công chúng. Ngày hôm sau tại bệnh viện Seoul, bác sĩ Park vô cùng vui mừng báo tin đã có kết quả xét nghiệm. Gan của Ji-un hoàn toàn phù hợp để làm phẫu thuật ghép gan cho chủ tịch. Tuy nhiên việc đó rất nguy hiểm vì Ji-un của chúng ta bị dị ứng với thuốc gây mê. Bác sĩ không biết anh sẽ phản ứng như thế nào với thuốc gây mê thông dụng. Có thể cơ thể Ji-un sẽ bị co giật trong quá trình phẫu thuật. Tình huống xấu nhất chính là anh sẽ không thể tỉnh dậy nữa. Vì vậy bác sĩ khuyên Ji-un tự quyết định việc này. Sau khi biết tin Ji-un có thể phẫu thuật ghép gan cho chủ tịch, Seo-u Kong-dit chạy thật nhanh về biệt thự báo tin cho mọi người. Ji-un đã nhận được kết quả rồi, anh ấy rất phù hợp đó. Lúc này Ha Won vào phòng bệnh thăm chủ tịch Kang. Cô mang theo tấm ảnh cô chụp chung với các thiếu gia trong bữa ăn đầu tiên họ ăn cùng nhau. Phu nhân từ đâu bỗng nhiên bước vào. Lại một lần nữa Ha Won bị đe dọa. Bà hỏi cô bao giờ mới định rời đi, sau khi cuộc phẫu thuật thành công chủ tịch sẽ sớm tỉnh lại thôi. Ha Won nói cô sẽ chỉ ở lại cho tới ngày chủ tịch phẫu thuật. Sau khi ca phẫu thuật thành công cô sẽ tự giác rời đi ngay lập tức. Sau khi biết ngày phẫu thuật của chủ tịch, phu nhân đã dặn Jun Sung vào ngày hôm đó hãy tổ chức cuộc họp đại hội cổ đông lâm thời. Khi chủ tịch tỉnh dậy, cục diện xung quanh sẽ thay đổi hoàn toàn. Bên phía phòng bệnh của Ji-un lúc này đang bị ba người xâm chiếm quấy rầy, bao gồm dì giúp việc, anh công tử hám gái Huyên Min và chàng nghệ sĩ tài ba Seo-u. Bọn họ ra sức thanh minh cho hành động quá lố của mình. Đầu tiên là Huyên Min, anh lo lắng Ji-un ở phòng bệnh một mình sẽ thấy buồn chán. Seo-u cũng đồng tình với ý kiến trên. Đúng vậy, chúng tôi đến đây để giúp anh Ji-un cảm thấy đỡ buồn chán thôi mà. Cuối cùng là dì giúp việc. Bà gân cổ lên cãi sắp tới Ji-un có một cuộc phẫu thuật quan trọng nên anh rất cần được bồi bổ. Nhưng cuối cùng tất cả đều bị Ha Won thu lại hết. Sau khi ra về, Huyên Min đã vô tình nhìn thấy luật sư của chủ tịch. Anh đứng ngoài cửa nghe lén được phu nhân muốn luật sư triệu tập cuộc họp đại hội cổ đông để bãi nhiệm chủ tịch. Huyên Min ngay lập tức tới công ty, chạy thẳng vào phòng thư ký Jun Sung, xách cổ anh ta lên đe dọa. Huyên Min khẳng định anh sẽ cho Jun Sung thấy anh sẽ bảo vệ những thứ thuộc về anh như thế nào. Sau đó Huyên Min đã hành động ngay bằng việc mở một cuộc họp giữa các cổ đông. Anh phát biểu rằng lý do tôi mời tất cả mọi người đến đây ngày hôm nay là để bảo vệ tập đoàn Han Eun này. Tôi đoán chắc mọi người vẫn đang hoài nghi liệu một đứa như tôi có thể làm được gì trong lúc này. Tôi cũng biết điều đó, tuy nhiên bản thân tôi không bất tài đến mức để công ty ông nội đã gây dựng và bảo vệ suốt 50 năm rơi vào tay người khác. Hơn nữa tôi không thiếu chín chắn tới mức không thấy được công sức mà tất cả các vị ngồi đây đã bỏ ra từ khi thành lập tập đoàn này. Tôi biết rõ vị trí này nặng nề như thế nào và tôi muốn đảm nhận trọng trách cao cả này. Tất cả các cổ đông đều vô cùng hài lòng với bài phát biểu hết sức chân thành của Huyên Min. Tôi đến tại căn biệt thự Han Eun, mọi khúc mắc của Huyên Min và Hye-ji cuối cùng cũng được hóa giải. Hai người ôm lấy nhau hôn hít thắm thiết lãng mạn dưới ánh trăng tuyệt đẹp. Còn cặp đôi chim Ji Ha Won và Ji-un của chúng ta lúc này cũng cùng nhau trốn viện ra ngoài chơi một buổi thật thỏa thích trước khi phẫu thuật. Ngày tổ chức cuộc họp đại cổ đông quan trọng cũng đã đến. Huyên Min diện trên mình một bộ vest rất là ngầu luôn. Chủ đề bàn luận của cuộc họp cổ đông ngày hôm nay chính là việc bãi nhiệm chủ tịch Kang. Sau đó sẽ bắt đầu diễn ra màn bỏ phiếu. Cùng lúc đó cuộc phẫu thuật của chủ tịch Kang và cậu chủ Ji-un cũng đã bắt đầu. Trong lúc Ji-un đang trong phòng phẫu thuật thì bên này Huyên Min đã thắng trong cuộc họp cổ đông, thành công giúp ông nội giữ lại được tập đoàn Han Eun. Phu nhân trách con trai tại sao lại làm như vậy. Quyết định của anh sẽ khiến hai mẹ con anh rơi xuống vực thẳm.
Sau cuộc họp cổ đông, Huyên Min vội chạy đến bệnh viện, đến nơi thấy Ha Won vẫn đang đứng trước cửa phòng phẫu thuật, thái độ rất lo lắng. Lúc này bác sĩ bước ra nói cuộc phẫu thuật ghép gan cho chủ tịch rất thành công nhưng Ji-un đã bị sốc thuốc. May mắn là không còn gì nguy kịch nữa nhưng anh vẫn chưa tỉnh lại. Huyên Min chất vấn bác sĩ rằng lúc các người kiểm tra cho anh trai anh đã nói là không có vấn đề gì, tại sao bây giờ lại như vậy? Bác sĩ đành nói thật Ji-un bị dị ứng thuốc gây mê. Trước khi phẫu thuật bọn họ đã cảnh cáo anh nhưng anh vẫn nhất quyết làm. Ha Won không dám tin vào tai mình. Cô cảm thấy rất đau lòng, suýt chút nữa thì ngã xuống, may mà có Huyên Min đỡ. Sau khi tỉnh lại, chủ tịch Kang cảm thấy rất áy náy với Ji-un. Ông vội hỏi bác sĩ Park rằng cháu trai mình sẽ không sao chứ. Bác sĩ đang định nói thật lại thấy Huyên Min đang ra hiệu cho mình, ông lại đành nói dối chủ tịch. Bên này Ha Won ở bên chăm sóc Ji-un không rời nửa bước. Seo đến khuyên cô về nhà nghỉ ngơi nhưng cô vẫn lưu luyến không nỡ rời xa người cô yêu. Mặt khác, Jun Sung đã nộp đơn xin từ chức cho chủ tịch Kang. Anh thành thật nói thật ra phu nhân chính là mẹ của anh xin nhận hết mọi lỗi lầm mẹ anh đã gây ra. Nghe vậy chủ tịch Kang rất bất ngờ, ông không biết nói gì, chỉ im lặng để anh rời đi. Ha Won đang lau người cho Ji-un thì Huyên Min đưa chủ tịch Kang đến. Người ông cảm thấy có lỗi nhất chính là đứa cháu này. Sau đó ông đã bảo Huyên Min trông anh trai để Ha Won đưa ông về phòng. Ha Won khẳng định cô không quan tâm tới tương lai hay tiền bạc, cô có thể trả lại tất cả những gì chủ tịch đã thưởng cho cô miễn là ông để cô ở lại bên cạnh Ji-un. Ông chỉ báo nếu cô không thể chịu trách nhiệm tới cùng với đoạn tình cảm cô dành cho Ji-un thì đừng nói đến chuyện đó làm gì. Nhưng khi tận mắt chứng kiến cách cô chăm sóc cho anh hay những lúc cô âm thầm rơi nước mắt thì trái tim ông đã lay động. Một hôm mẹ kế và con gái bà ta hẹn gặp Ha Won, bà nói rằng bố cô đang ở đồn cảnh sát. Do bố cô ngủ gật khi lái xe nên đã gây tai nạn, bố cô không sao nhưng đối phương bị thương và đang nằm viện. Ha Won một mình lang thang trên đường nghĩ về những gì mẹ kế nói, bỗng dưng nhận được điện thoại của bệnh viện. Cô vội vàng chạy đến nhưng lại thấy Huyên Min đang đẩy chủ tịch vào khiến cô nhớ về những lời chủ tịch đã nói. Cô chỉ đành đứng ngoài cửa mà không dám vào bên trong. Tối đó cô đi lang thang vô định trên đường. Thấy Ji-un gọi điện đến cô cũng không dám nghe vì cô đã quyết định cứu bố. Sau khi được thả, bố cô lo lắng hỏi Ha Won lấy đâu ra số tiền lớn như vậy nhưng cô đã trấn an bố mình. Sau khi Ha Won cùng bố xuống xe buýt, cô đã thấy Ji-un đang đứng ở đó đợi cô. Anh hỏi cô tại sao khi anh mở mắt ra lại không thấy cô ở đó. Anh nói anh nhớ cô đến phát điên nhưng cô không dám quay lại nhìn anh, chỉ có thể nói nhiệm vụ của mình là đưa anh tới bệnh viện. Đó cũng là nhiệm vụ cuối cùng của cô. Câu nói ấy khiến Ji-un rất đau lòng. Nhưng để anh hoàn toàn từ bỏ mặc kệ trái tim đang rỉ máu, Ha Won vẫn cứng miệng nói ra những lời khiến Ji-un hận cô. Bên này Huyên Min và Hae-ji đang có một khoảng thời gian ngọt ngào, họ trao cho nhau nụ hôn giữa phố thị đông đúc. Lúc Ji-un đang ngồi thơ thẩn một mình thì Seo đi lại lo lắng cho anh vì chưa liên lạc được với Ha Won. Nhưng anh lại nói rằng cô ấy không muốn gặp mình nữa khiến Seo rất khó hiểu. Seo không hiểu vì sao Ha Won lại tận tâm chăm sóc cho người cô không muốn gặp như vậy. Lúc đầu Ji-un cho rằng Ha Won làm như vậy là vì ông nội nhưng giờ thì anh không dám chắc. Nếu cô cảm thấy đau khổ khi ở bên anh thì anh sẽ để anh đi. Nghe vậy Seo đã kể hết những gì mà mình nghe Ha Won nói, có lẽ vì Ji-un mà cô mới phải rời đi như vậy. Sau khi nghe lời khuyên từ Seo, anh như ngộ ra điều gì liền đến tìm ông nội mình. Anh chất vấn ông đã nói gì với Ha Won nhưng chủ tịch Kang thờ ơ đáp đó là quyết định vì tương lai của anh. Ji-un bỗng hỏi ông đã từng làm điều tương tự như vậy với mẹ anh sao? Khi đó ông cũng lấy tương lai của bố anh ra để đe dọa mẹ anh sao? Nếu khi đó ông không làm như vậy thì mọi chuyện đã hoàn toàn khác. Cuối cùng anh đã quỳ xuống cầu xin ông nếu không có Ha Won bên cạnh cháu đau không thở được. Xin ông hãy tác hợp cho bọn cháu. Nhìn thấy đứa cháu trai của mình suy sụp như vậy, lại nghĩ đến những gì Ha Won trải qua, ông đành đồng ý. Sau bao nhiêu chuyện xảy ra, mẹ kế và chị kế đã có thái độ hoàn toàn khác với Ha Won. Hôm đó khi đang ăn cùng gia đình, Ha Won bỗng nhận được điện thoại hẹn gặp mặt của chủ tịch Kang. Ông nói rằng mọi người đều lo cho cô vì cô bỏ đi mà không nói gì cả. Cô nói xin lỗi nhưng ông lại bảo không cần xin lỗi vì ông là người đã bảo cô đi. Cuối cùng ông nói cô hãy tìm hiểu Ji-un đi vì ông cho phép. Ông còn nói rằng Ji-un rất nhớ cô. Ha Won bỗng nói ông nói rất đúng, khi cháu thật sự cần tiền cháu không thể chọn Ji-un thay vì tiền. Cháu là người từ bỏ Ji-un không phải vì bất kỳ ai khác cả, đó là lựa chọn của chính cháu. Ông nói 3 tháng mà ông hứa vẫn còn chưa qua, cô muốn về lúc nào cũng được, điều đó khiến Ha Won cảm động phát khóc. Khi nói chuyện với Ji-un, ông nội đã đưa di vật của bố anh để lại, nói anh hãy trao nó cho người anh yêu. Thật ra có 2 chiếc nhẫn của bố và mẹ anh nhưng chiếc nhẫn của mẹ anh đã bị thất lạc. Khi nhìn thấy chiếc nhẫn, Ji-un lập tức nhớ tới chiếc nhẫn trên cổ Ha Won. Anh nhớ Ha Won từng nói đó là di vật của mẹ cô. Ngồi trong xe, Ji-un nhìn chiếc nhẫn của bố, sau đó gọi cho hiệp hội gia đình nạn nhân để tìm hiểu về chiếc nhẫn, nhưng lại bất ngờ vì có người tìm anh. Người tới gặp anh không ai khác chính là bố của Ha Won. Ông nói mẹ của Ha Won cũng đã mất trong tai nạn đó vì đã cố cứu hàng xóm. Cô ấy nhờ mẹ của Ha Won đưa chiếc nhẫn cho con trai mình nhưng không may mẹ cô cũng không qua khỏi. Ha Won vì tưởng đó là di vật của mẹ nên mới luôn đeo trên cổ. Sau khi nghe bố Ha Won nói hai người họ cùng tổ chức đám tang tại một bệnh viện, Ji-un dường như nhớ ra cái gì đó. Ngồi trên xe anh cảm thấy rất vui. Hóa ra anh và Ha Won đã quen nhau từ khi còn nhỏ. Lúc đó anh tặng cho cô một bông hồng trắng còn lau nước mắt cho cô. Anh đưa cho Ji-un chiếc băng đô trắng của mình, cô cũng tặng anh chiếc kẹp trắng trên tóc. Họ coi đó là kỷ vật để hai người nhận ra nhau. Kết thúc hồi tưởng, Ji-un phóng xe như bay đến chỗ người thương của mình, nơi có cô gái mà anh yêu. Lúc này Ha Won nhận được điện thoại của bố và biết ông đã trả lại chiếc nhẫn cho chủ nhân của nó. Từ bố mình mà cô cũng biết rằng người đó là Ji-un.
Cô cũng nhận ra Ji-un là tình yêu của đời mình, người mà cô gửi gắm tất cả niềm tin và hy vọng. Cô và anh cùng chạy về phía đối phương, dũng cảm theo đuổi tình yêu của mình, không biết đó là lương duyên hay nghiệt duyên. Anh trả cho cô chiếc kẹp tóc trắng, cô cũng đưa lại anh chiếc băng đô ngày nào. Sau đó Ji-un đeo vào tay cô kỷ vật của cha mẹ mình, thứ đã minh chứng cho tình yêu của họ. Hai người trao cho nhau nụ hôn nồng cháy như chính thức xác định rằng đời này sẽ không xa nhau nữa. Seo-u vẫn tiếp tục giấc mơ làm idol của mình. Hyun Min tới tìm Jun Sung khuyên anh quay về vì chủ tịch Kang vẫn đang chờ anh, nhưng anh đã từ chối vì giờ đây anh đã có con đường riêng. Chủ tịch Kang cũng cầu hôn phu nhân một lần nữa vì ông không muốn phải hối hận vì điều gì. Hyun Min và Hae-ji cũng quay lại chốn cũ thăm người thân quá cố. Có lẽ Hyun Min đã thoải mái hơn khi đối diện với sự thật vì chiếc rằm trong tim đã không còn. Cũng tại nơi đó, Hyun Min lập lời thề sẽ thay anh trai yêu thương Hae-ji thật nhiều. Cuối phim tất cả mọi người lại tề tựu đông đủ tại buổi dã ngoại, nhưng lần này mọi người đã rất vui vẻ, thật lòng đối đãi với nhau. Sau khi trải qua biết bao sóng gió, mọi người đã biết trân trọng đối phương hơn. Một cái kết thật là viên mãn cho tất cả mọi người. Vậy là bộ phim hôm nay đến đây cũng kết thúc. Xin chân thành cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Nếu các bạn thấy video này hay, đừng ngại để lại cho mình xin một like cũng như subscribe để mình có thêm động lực ra thật nhiều video hay nữa nhé. Giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. Tập hôm nay đến đây là hết mất rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Còn giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.